strategically located in the Nam District, Ho Chi Minh City. DC International Hospital. Ok, đang lên đó. Ok. Nãy có rồi đó, lên rồi đó. Cái máy tấu có sao máy cũng không lên. Ở lớn quá vậy. Cái máy tấu nó thẳng góc lại. Kính thưa quý vị, chương trình hội thảo ung thư vú, chẩn đoán sớm và điều trị theo cá thể sẽ được diễn ra trong 3 phút nữa. Kính mời quý vị cùng ổn định chỗ ngồi và những quý vị đang ở ngoài hội trường có thể tiến vào khu vực hội trường để chương trình của chúng ta được phép bắt đầu. Xin chân thành cảm ơn. Còn giữ cố định nha. Prestigious local and international hospitals. CIA can offer expert treatment to patients at every step of your healthcare journey, providing the most favorable conditions. Máy mòn cố định đổi phương tiện đang lấy thành máy mòn. Some leading insurance corporations locally and internationally so that the patients feel an absolute safety with no concerns about anything. Our outpatient clinic comprises 17 specialists at the second floor with the faculty and with patients and the professional modern health environment. The pediatric ward at CIH has been developed. Unfortunately, it is hospital accredited in international hospital model. The neonatal intensive care unit (NICU) managed by pediatric ward at CIH is fully equipped with the latest technology. The orthopedic department at CIH is a special for Endoscopy is a minimal invasive technique which is highly effective in diagnosing and treating many medical problems. At CIH, endoscopy services are provided in an environment which provides privacy and comfort for patients. We strive to minimize the time and anxiety associated with undergoing an endoscopy procedure while maintaining high standards of patient care and service quality. We conform to strict sterilization and disinfection principles to prevent any contamination from patients and medical staff through an automated endoscopy reprocessing system. The urology department is fully equipped diagnostic facility with a specializing in diagnosing prostate diseases and male infertility. Our modern endoscopic system means that patients can be treated quickly and returned immediately. Rehabilitation department will provide treatment with the latest facilities and thoughtfulness of our doctors and therapists. With the direction of listening and understanding along with high professional standards, our department will help them recover soon, aiming to come back to healthy life. The ENT clinic at CIH specializes in diagnosing and treating diseases related to ear, nose, throat, head area, neck area, for adults and children. The audiology center specializes in treatment for children who have hearing loss through the latest method called cochlear implant. Our diagnostic laboratory can provide many types of services ordered by doctors with the aim of serving the diagnosis treatment and various pathologies. All the services are carried out through a latest automated medical equipment purchased from prestigious brands. Our VIR units are designed not only to accommodate patients during recovery, but also for their families. In addition to patient amenity, our rooms are also connected to family rooms for greater privacy and peace of mind. Medical Director of Johns Hopkins Singapore.
Kính thưa quý vị, và bây giờ chương trình hội thảo ung thư vú, chẩn đoán sớm và điều trị theo cá thể được phép bắt đầu. Xin mời quý vị cùng ổn định chỗ ngồi để chương trình chúng ta được tiến hành. Xin kính chào quý vị đang đến với chương trình hội thảo ung thư vú, chẩn đoán sớm và điều trị theo cá thể do Bệnh viện Quốc tế CT tổ chức. Lời đầu tiên, Thảo Viên xin được phép gửi đến quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, chương trình hội thảo ung thư vú, chẩn đoán sớm và điều trị theo cá thể do Bệnh viện Quốc tế CT tổ chức nhằm đem đến những thông tin quan trọng về các vấn đề liên quan đến căn bệnh ung thư vú để có thể phát hiện sớm và điều trị kịp thời đến với cộng đồng, đặc biệt là các chị em phụ nữ. Và đồng hành cùng với chương trình ngày hôm nay là bác sĩ Lavina Bharwani, phó giáo sư chuyên ngành ung bướu, giám đốc y khoa Trung tâm ung bướu Johns Hopkins Singapore sẽ cung cấp thông tin và giải đáp tất cả các thắc mắc của quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Please welcome Dr. Lavina Bharwani, Associate Professor of Oncology, Medical Director of Johns Hopkins Singapore. Và tham dự chương trình ngày hôm nay còn có sự tham gia của Ban Giám đốc Bệnh viện Quốc tế CT. Xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Sử, Tổng Giám đốc Bệnh viện Quốc tế CT. Xin trân trọng giới thiệu Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tấn Cường, Giám đốc Y khoa Bệnh viện Quốc tế CT. Trân trọng giới thiệu bác sĩ Trần Thị Mỹ Loan, Phó Giám đốc Đối ngoại Bệnh viện Quốc tế CT. Xin được giới thiệu chị Seri Trần, Giám đốc Phát triển Kinh doanh của Trung tâm ung bướu Johns Hopkins Singapore. Xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Bùi Chí Viết, bác sĩ chuyên khoa ung bướu Bệnh viện Quốc tế CT. Cùng với sự hiện diện của tất cả quý vị đã có mặt trong hội trường ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, và trước khi bước vào nội dung chính của chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng kính mời tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Sử, Tổng Giám đốc Bệnh viện Quốc tế CT sẽ có đôi lời phát biểu với chương trình của chúng ta. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa Phó giáo sư Lavina, chuyên gia về ung thư của Bệnh viện Johns Hopkins. Kính thưa tất cả các cô, các bác, các chị, những vị khách quý của Bệnh viện Quốc tế CT. Kính thưa ban giám đốc, hôm nay Bệnh viện Quốc tế CT rất là vinh dự tổ chức hội thảo về cập nhật những tiến bộ của thế giới trong điều trị, trong chẩn đoán và điều trị ung thư vú. Thực hiện cái buổi hội thảo này cũng là thực hiện sứ mệnh mà Bệnh viện Quốc tế CT tự đặt cho chính mình. Đó là chúng tôi mong muốn được mang những cái chuẩn mực của quốc tế đến với cộng đồng người Việt. Thứ hai nữa, chúng tôi mong muốn để đạt được những cái chuẩn mực quốc tế đó thì chúng tôi luôn tìm kiếm những đối tác hàng đầu thế giới như Johns Hopkins chẳng hạn. Như quý vị cũng biết, nếu quý vị xem trên website, trên Google Johns Hopkins thì các quý vị sẽ thấy rằng đây là một hệ thống chăm sóc sức khỏe, có trường y khoa, có bệnh viện nằm trong cái nhóm hàng đầu của thế giới. Và chúng tôi nghĩ rằng với một tầm cỡ như vậy, chắc chắn những tiến bộ mới nhất của y học trong điều trị ung thư nói riêng và điều trị bệnh nói chung sẽ mang đến cho cộng đồng người Việt Nam những cái thông tin hữu ích. Thực hiện điều này, chúng tôi cũng mong muốn đem đến cho cộng đồng những hiểu biết gọi là chính đạo, có nghĩa là những cái thông tin chính xác nhất, khoa học nhất để tránh những cái hiểu lầm đáng tiếc
và ảnh hưởng đến người bệnh. Về mặt cá nhân, cách đây 15 năm, tôi đã từng đến học ở tại Bệnh viện Ung bướu thành phố Hồ Chí Minh và làm việc ở đó 3 năm. Tôi tập trung vào nghiên cứu ung thư vú trong suốt 3 năm đó. Điều mà vẫn lưu lại trong ký ức của tôi đến ngày hôm nay đó là có quá nhiều phụ nữ Việt Nam đến khám bệnh ung thư vú ở giai đoạn muộn. Và điều này là điều đau xót nhất. Tôi không nghĩ rằng không chỉ đối với chính bệnh nhân đó, đối với gia đình của những người bệnh nhân đó, và còn đối với cộng đồng. Chúng ta thật là đau xót khi thấy rằng cũng là phụ nữ, nhưng tại sao phụ nữ ở những quốc gia phát triển thì lại được phát hiện sớm, được điều trị sớm, được chữa lành bệnh, chi phí tốn kém ít. Nhưng ở phụ nữ Việt Nam chúng ta lại phải chấp nhận đến bệnh viện ở giai đoạn quá muộn màng, để rồi chỉ có tốn tiền nhưng không có cải thiện. Với cái suy nghĩ như vậy, và qua công trình nghiên cứu trong suốt 3 năm đó, tôi nghĩ rằng phương án tốt nhất không phải chỉ có tìm ra những loại thuốc tân tiến, mà phương án tốt nhất chính là phát hiện sớm và điều trị đặc hiệu. Đây có lẽ là một giải pháp để giúp cho người phụ nữ Việt Nam được hưởng những chuẩn mực mà thế giới người ta đã được hưởng. Với tinh thần đó, chúng tôi mong rằng buổi hội thảo ngày hôm nay chắc chắn với kinh nghiệm của những chuyên gia hàng đầu mà chúng tôi mời đến đây, gồm có bác sĩ Lavina, gồm có phó giáo sư tiến sĩ Bùi Chí Viết, chuyên gia về ung bướu, gồm có tiến sĩ bác sĩ Đoàn Thị Phương Thảo, chủ nhiệm bộ môn giải phẫu bệnh của Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh, có thể trả lời được những cái câu hỏi của quý vị. Và tôi tin rằng những thông tin này sẽ là thông tin hữu ích cho quý vị nói riêng và cộng đồng nói chung. Xin chúc sức khỏe và hạnh phúc. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn phần phát biểu của tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Sử. Và như bác sĩ Lê Quốc Sử vừa giới thiệu là trong chương trình ngày hôm nay chúng ta cũng rất vinh dự được đón tiếp sự hiện diện của tiến sĩ bác sĩ Đoàn Thị Phương Thảo, chuyên khoa giải phẫu bệnh của Bệnh viện Đại học Y Dược. Xin được trân trọng kính mời bác sĩ. Kính thưa quý vị, như bác sĩ Lê Quốc Sử vừa chia sẻ thì chúng ta cũng đã biết là ung thư vú là căn bệnh ung thư phổ biến nhất ở phụ nữ trên toàn thế giới. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ước tính trong năm 2012 có tổng cộng 1,7 triệu ca ung thư vú trên toàn thế giới. Trong đó có khoảng 24% số ca tập trung ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Và riêng tại Việt Nam chúng ta có khoảng 12.000 trường hợp mắc mới trong năm 2012. Tuy nhiên, có một điều đáng mừng là những năm gần đây, tỷ lệ tử vong do căn bệnh ung thư vú đã có chiều hướng giảm xuống nhờ người bệnh đã có sự tăng cường tầm soát ung thư và áp dụng các phương pháp điều trị theo cá thể ở giai đoạn sớm. Và trong buổi hội thảo ngày hôm nay, chúng ta sẽ đề cập đến số ca mắc mới và tử vong, các yếu tố nguy cơ, cách tầm soát ung thư vú và các cách điều trị. Và Thảo Vi cũng xin chia sẻ đến với quý vị trong chương trình ngày hôm nay là bên cạnh việc chúng ta đặt câu hỏi, những thắc mắc gửi đến các bác sĩ, thì chương trình cũng có phần đặt câu hỏi dành ngược lại cho quý vị khán giả tham gia chương trình. Và những quý vị nào có những câu trả lời chính xác, cung cấp những thông tin đầy đủ thì sẽ nhận được những phần quà từ Bệnh viện Quốc tế City ạ. Do đó thì chúng ta hãy cố gắng lắng nghe và thu thập những thông tin từ bác sĩ Lavina để có thể trả lời những câu hỏi của bệnh viện ạ. Và bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính mời phần thuyết trình của bác sĩ Lavina Bharwani sẽ gửi đến cho chúng ta những thông tin về căn bệnh ung thư vú. Now we would like to invite Dr. Lavina Bharwani to start the presentation, please. So, good morning, everybody. Just want to make sure. I think.
Good morning, everybody. I want to thank Dr. Su and the entire medical team from CIH for a very warm welcome this morning, and to everybody who got up this morning to come hear me talk. So I hope I have something to say that's worthwhile for all of you. I'm going to talk a general talk on breast cancer. I'm going to try to highlight what I think is quite important for a lot of you is about prevention, early detection, and then also new treatment. I have to remember that Jenny is on this side and that she has to translate for me, so I will try to remember. So go ahead. Xin gửi lời chào và cảm ơn đến toàn viện quý vị đã đến đây trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, và cho phép tôi xin gửi lời cảm ơn đến ban lãnh đạo của bệnh viện CT đã có cái buổi tổ chức này cho tôi có dịp giao lưu với bệnh nhân tại Việt Nam. Và trong cái buổi trình bày của tôi hôm nay thì tôi sẽ tập trung chủ yếu vào cái phần là chẩn đoán sớm và điều trị cá thể ở những bệnh nhân bị ung thư vú. Okay, ready. Maybe I just... Or is it this one? It's okay. I can just do this. See? It's on, is it? Ah, there we go. Thank you. Okay. I think it's well known that breast cancer is the most common cancer in women worldwide. Okay, and it's a leading cause of cancer death in women even today. It is estimated 1.7 million cases of breast cancers will be diagnosed in the world. And interesting, about 24% of that is actually diagnosed here in Asia-Pacific region. When you look at the incidence in Vietnam, it's about 11,000 women will be diagnosed annually with breast cancer. And if you look at the Asia-Pacific region, it's actually a pretty low incidence compared to some place like Singapore. So this is sort of a general map looking at the breast cancer incidence worldwide. And what can be seen here is that in the Asia-Pacific region, Vietnam is actually very low. It's like less than 24.1 rate of incidence of breast cancer, compared to Singapore, which is 64.2, and compared to Australia, the US, it's about 112. So the statistics that everybody knows about is 1 in 8 women in Australia or in America will be diagnosed with breast cancer sometime in their lifetime. In Singapore, it's up to 1 in 16, and it's about 1 in 64 here in Vietnam, was about 12 times higher. Stop. Yes, sorry. Sorry, you have to sort of do that, yes. So, thì ung thư vú như mọi người cũng đã biết là trong cái phần trình bày ban đầu thì ung thư vú là có cái tỷ lệ là gây tử vong ở phụ nữ rất là cao, và not this slide. Yeah, I'll go to the next one then. Can I control this slide? Em không phải cái slide này. Slide đầu tiên đấy. Slide đầu tiên, yes, đúng rồi. Và nó là cái nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở phụ nữ. Ước tính là có 1,7 triệu ca ung thư vú trên toàn cầu vào năm 2012. Và ở Việt Nam thì cái số ca năm 2012 là khoảng hơn 11.000. Ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương thì là tỷ lệ tập trung số ca là khoảng 24%. Và bác sĩ có nói rằng là so với những nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương thì tỷ lệ ung thư vú ở người phụ nữ Việt Nam cũng vẫn thấp hơn so với những nước khác trong khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ví dụ như là ở Singapore thì cái tỷ lệ là tỷ lệ ở Mỹ là 1 trên 8 phụ nữ sẽ bị ung thư vú. Đối với Singapore là 1 trên 16 phụ nữ sẽ bị ung thư vú trong cái quá trình sống của họ. Và đối với Việt Nam là 1 trên 60 phụ nữ. Closer, okay. Okay, I think that's fine. Next. Yep. Okay, what is important is that in recent years, mortality from breast cancer has actually declined. And the reason is because of improved screening. So we're actually detecting breast cancer in an early stage, and improvement in treatment. In particular, endocrine therapy, which I'll talk about, has really changed the
the treatment options for women with breast cancer and made the big differences in the 70s and 80s. And most recently, with the new targeted therapy, we've sort of pushed the sort of decrease in mortality rates even further for breast cancer. Okay. Và điều đáng mừng là tỷ lệ tử vong do ung thư vú trong những năm gần đây có cái xu hướng giảm đi rất là nhiều. Một trong những lý do quan trọng đó là việc mà tăng cường tầm soát và hiểu biết hơn ung thư vú ở mọi người. Vấn đề thứ hai tức là những cái liệu pháp mà điều trị nó càng ngày càng tốt hơn, đặc biệt là đối với những cái liệu pháp cá thể hoặc là mình gọi là liệu pháp trúng đích. Thì trong bài trình bày của cô Lavina thì cô sẽ trình bày về cái sự mà phát triển về thuốc trong những năm 70 và những năm 80 để cho thấy được rằng là cái kết quả điều trị đối với ung thư vú càng ngày càng tốt hơn nhờ những cái liệu pháp thuốc này. So what's very important is how do you know what are the signs and symptoms of breast cancer? In a lot of times, actually, for very, very early stage, it's really, there are no symptoms. It's actually through screening. But I think importantly, as we are in the South Asian and Pacific, as people are starting to learn more about breast cancer, it's important for women to come earlier if they see changes in their breast. So what are the main hallmarks for breast cancer? The most common is going to be a lump, okay? You feel something in the breast that wasn't there. Thickening of the skin, and it is painless. So, you know, this whole concept that if I have a cancer in my breast, it's going to be painful is actually not true. Most cancerous lesions are actually painless. If you have a discharge or bleeding from the breast, that is something that needs to seek medical attention. If there are changes in your breast in terms of size or shape, if there's suddenly a dimpling, which means that there's some changes in the breast contour, you should seek medical attention. And if there's any redness or what we call pitting, there's actually pitting means that there is indentation of the skin or the nipple gets inverted, then there is something that you have to actually seek medical attention. The most important thing is that for a woman, you should know your breast. And that, you know, you should actually do, and some people may be shy about it, but you actually have to do breast exams every month, and you should know what your breasts feel like, and that if there are any changes that are persistent, then you should seek medical attention for that. Thì để mà hiểu rõ hơn về cái căn bệnh này thì bác sĩ Lavina sẽ trình bày vấn đề đầu tiên, tức là vấn đề là những cái dấu hiệu sớm của bệnh ung thư vú là như thế nào và bản thân từng cái phụ nữ mình nên tự kiểm tra cho mình ra làm sao và những dấu hiệu sớm nào là mình nên để ý để đi gặp bác sĩ. Vấn đề thứ nhất tức là hàng tháng là mình phải tự kiểm tra và mình thấy những cái dấu hiệu sớm, ví dụ như là có chảy nước ở đầu ngực, có bong da ở trên ngực, hoặc là cái hình thù của ngực của mình nó thay đổi, nó có một cái cục gì đó ở bên trong và mình cảm nhận được. Bác sĩ có nói là đối với mỗi người phụ nữ của mình thì mình tự phải cảm nhận và mình phải hiểu rõ về cái hình thái cũng như là cái cảm nhận của vú của mình ra sao để hàng tháng khi mình tự kiểm tra thì mình có thể cảm nhận được cái sự khác biệt đó. Có thể là mọi người không có thói quen như vậy thì nên có những thói quen như thế và tự mình hiểu được cái cấu trúc ngực và cái cảm nhận ngực của mình như thế nào. So the most important thing is what are your risk factors? And there's some risk factors you can change and some risk factors, unfortunately, you cannot, okay? Aging is a risk factor none of us can change. None of us has beaten the idea of aging. So unfortunately, as you age, you are at increased risk for all cancers, and as well as breast cancers. In terms of your race, it's believed the Caucasian, African-American patient population has an increased risk of incidence or risk factor for breast cancer. If you have if you have been diagnosed with breast cancer, you unfortunately are at risk for another breast cancer, and that's about an increased risk of 1% per year. And then in the past sort of 5-10 years, there's this whole concept that if you have dense breast, you are at about a 6 times risk of increased risk of breast cancer, partly due to the fact that mammography is not very good in capturing any lesions, and also because there is more stromal tissue and there's more ductal tissue, so there's more risk for developing breast cancer. Thì những cái yếu tố rủi ro để mà làm cái nguy cơ bệnh ung thư vú ở mình cao hơn là những yếu tố gì?
Thì cái thứ nhất là có một số những yếu tố mà mình có thể thay đổi được, tự bản thân mình có thể thay đổi được, nhưng cũng có một số những yếu tố mình không thể thay đổi được. Ví dụ như dần dần theo độ tuổi, tức là khi càng lớn tuổi hơn thì phụ nữ càng có cái nguy cơ bị ung thư vú cao hơn. Thứ hai nữa là về sắc tộc, ví dụ như phụ nữ da trắng thì có cái tỷ lệ ung thư vú cao hơn những cái phụ nữ ở vùng khác. Thứ ba tức là nếu như mình có tiền sử gia đình bị ung thư vú hoặc là bản thân mình đã bị ung thư vú trước đây thì cái nguy cơ bị ung thư vú đối với cái vú bên kia nó sẽ là cao hơn. Và cái nguy cơ đó là tăng mỗi năm 1%. Vấn đề thứ tư tức là đối với những người mà có cái mô vú dày hoặc là cứng hơn so với những người khác thì cái nguy cơ ung thư vú ở những bệnh nhân này cao hơn những người khác. Thì một trong những lý do là có thể là do khi những phụ nữ mà người ta có cái mô vú dày và cứng hơn thì cái hình ảnh, nhũ ảnh là người chụp không rõ nét bằng. And the other sort of other risk factors, which has been known for many years now, if you really think about how breast cancer in about 80% of women is really the pathogenesis is actually based on estradiol, or the female hormone estrogen actually plays a part in it, in the pathogenesis. So women who have a very prolonged exposure to the female hormone estrogen are high risk for developing breast cancer. So women who have their menses early, before the age of 11, who have late menopause, women who don't have children or have children at very old age, have a higher risk for breast cancer. And actually this sort of gives us an idea of why there is a difference geographically in the world. And it's to do with the changes in socioeconomic changes. So in the Western world, unfortunately, there's been changes for women going into the workforce. So women who go into the workforce basically start having children later, don't have children, don't breastfeed. And that also may play some role in them actually developing breast cancer, or having the incidence of breast cancer being early. And that may be why in our area of the region, where women still are basically having children, having multiple children, having children at an earlier age, that the incidence of breast cancer may be declining. But the incidence is increasing over the past 20 years. So it happened in Singapore in the 70s. The incidence of breast cancer was very much like Vietnam. Now in 2017, as I said, it's only it's 3 times less than the US. And the incidence from 1970 to now is actually somehow related to the increase in socioeconomic growth and into the sort of more Western culture and Western lifestyle. So there may be something to think about of actually, I was just thinking of actually, we need to keep our core Asian sort of culture and diets and everything else, because I think they're protective to some degree, okay? Một số những yếu tố gây ung thư vú khác nữa, ví dụ như là những phụ nữ mà có kinh sớm dưới 11 tuổi, hoặc là những phụ nữ mà có cái tuổi mãn kinh trễ sau 55 tuổi chẳng hạn, hoặc là những phụ nữ mà sinh đẻ hoặc là mang thai sau 35 tuổi. Và những yếu tố này thì nó liên quan trực tiếp đến cái hormone estrogen ở phụ nữ, và cái thời gian mà có cái estrogen trong người càng dài thì cái nguy cơ mà ung thư vú đối với phụ nữ đó càng cao hơn. Và bác sĩ cũng có nói rằng là đối với những xã hội phát triển, ví dụ như các nước Tây Âu hoặc là Mỹ, thì phụ nữ người ta phải đi làm, và người ta cái thời gian nghỉ đẻ của người ta ngắn. Đồng thời nữa là người ta thường là người ta tập trung cho công việc và người ta có thai trễ, dẫn đến là cái nguy cơ ung thư vú ở những phụ nữ châu Âu thường là cao hơn ở những khối châu Á, Thái Bình Dương. Thì tuy nhiên là ở những nước mà phát triển sau, ví dụ như Singapore chẳng hạn, thì những năm 70 cái tỷ lệ ung thư vú của họ cũng tương đồng với cả tỷ lệ ung thư vú ở Việt Nam trong những năm gần đây. Tuy nhiên khoảng chừng 15-20 năm vừa rồi thì Singapore phát triển kinh tế vượt bậc, và phụ nữ cũng tham gia vào cái lực lượng lao động rất là nhiều, dẫn đến là cái tỷ lệ ung thư vú của họ càng ngày càng nhích lại gần đối với những nước phát triển như Mỹ. Thì cô nói rằng là đấy cũng là một trong những cái mà thông tin mình cũng nên hiểu thấu. Tức là nếu như ở Việt Nam cái chế độ ăn uống ở Việt Nam giúp cho mình
giảm được cái tỷ lệ ung thư vú, hoặc ví dụ như mình có con sớm giảm được cái nguy cơ ung thư vú, hoặc là cho con bú lâu giảm được cái nguy cơ ung thư vú, thì những cái đó là những cái tốt và mình nên học. Okay, so something that we cannot change is our family history, or something which we call hereditary breast cancer. If someone in your family, so if your mom or your sister or first-degree relative has been diagnosed with breast cancer, then you are at higher risk for developing breast cancer. Now, if that person diagnosed at a younger age or has bilateral breast cancer, then your risk is even higher. In that sense. Now, hereditary breast cancers actually compromise about 5 to 7% of all breast cancers, and we've identified 2 genes, the BRCA1 and 2 gene. If you are a mutation carrier for this gene, then you have a nearly 70% chance of actually getting breast cancer sometime in your lifetime. So it is important nowadays that we're able to identify these potential mutation carriers. And how do we determine that? Because we can't screen everybody, right? So for patients who have been diagnosed at a young age of breast cancer, usually less than 40, we will actually do the BRCA testing. It is important for the patient to know whether she's a BRCA1 tester positive, or because it's important for her, but it's also important for her children. And so that is now a very commercially available test that we do routinely for our patients nowadays. Và một số những cái yếu tố gây ung thư vú khác nữa mà mình không có thể thay đổi được. Ví dụ như nếu trong gia đình của bạn á, hoặc là gia đình của bạn mà có người mà bị ung thư vú, những người mà cùng huyết thống với mình, ví dụ như là như là mẹ hoặc là chị gái, thì cái nguy cơ ung thư vú ở mình nó sẽ cao hơn. Vấn đề thứ hai nữa là ung thư vú á, thì cái tỷ lệ di truyền của nó là 5 cho đến 7% trên tổng số bệnh nhân. Và đặc biệt là ở một số những bệnh nhân mà đã từng bị ung thư vú, và sau khi người ta lấy cái mẫu bệnh phẩm đi để xét nghiệm, nếu như trên cái mẫu bệnh phẩm đó nó có những cái đột biến gen dòng là Brca1 hay là Brca2, thì cái nguy cơ tái phát ở những bệnh nhân này cao hơn rất nhiều. Và thông thường đây là những cái xét nghiệm mà bắt buộc là ở những nước phát triển như Singapore họ sẽ làm để mà họ tiên đoán được cho bệnh nhân trước là cái nguy cơ ung thư tái phát ở những bệnh nhân này ra sao. Lack of alcohol, and then basically less fats and less sugar. There's actually a recent study in the US looking at basically patients who were at this low risk group who had actually followed that lifestyle versus people who were just general. And there was actually about a 30% decrease in risk of actually all cancers. And in particular, of course, lung cancer, because smoking is so important. So I think from in terms of what we have control of, because that's what we want to know, is what can I control so I don't get cancer. I think the general concept is, and I tell all my patients this, is just have a good lifestyle. So mainly no smoking, no alcohol, and actually even an exercise. I think that is what's going to protect you in that sense. And that goes for even just general health, right? So cardiovascular health, CNS, nervous system health, so it's quite important in that sense. Và cái câu hỏi mà hầu hết mọi người cũng như là những bệnh nhân của cô đều hỏi cô rằng là thì
hiện tại ung thư nhiều như vậy thì mình phải làm sao để mà mình tránh được là tôi không bị ung thư. Thì có rất là nhiều những nghiên cứu ở trên thế giới người ta đã nghiên cứu về vấn đề này. Thực sự cũng không có một cái câu hỏi không có một câu trả lời một cách hết sức rõ ràng. Tuy nhiên người ta hiểu được, khoa học người ta đến đây hiện tại người ta hiểu được một vấn đề rằng là nếu như mình có một cái lối sống lành mạnh, ví dụ như là không hút thuốc, uống rượu ít thôi, giữ cân ổn định, ăn ít đường và có một cuộc sống hoạt động thể dục thể thao hoặc là bận rộn, không phải bận rộn tức là hoạt động thể dục thể thao tích cực một chút, thì những cái nguy cơ đó nó sẽ giảm được cái nguy cơ ung thư của mình. So I just mentioned alcohol, which is very important. There may be some, and there's always this debate about supplements, whether supplements make a difference, either pro or not. I think that data is very controversial. I just wanted to say a concept about soya. Soya is very confusing for most women, especially ones that have been diagnosed with breast cancer. I think in the sense of in the Asian populations, actually soya is thought to be protective in terms of actually getting breast cancer. And there's actually recent data that is even suggesting that patients who have been diagnosed with breast cancer, because there's this whole concept of soya, not to take some, because the soya, actually the ingredient is isoflavin, which is very similar to what actually the chemical compound of estradiol, the female hormone estrogen. So there's always been this debate, but even in women who've had breast cancer, there is no need to abstain from soya. I think in terms of the Asian diet, the amount that they're talking about is like 100 milligrams a day. That amount is safe for women. I think the supplemental soya in capsules probably is something we shouldn't be giving to our women with breast cancer or who've had breast cancer. But again, soya you should. I think it's a good part of the diet, and it should not be abstained from. Và khi mà đã có ung thư vú chẳng hạn thì có rất là nhiều bệnh nhân hỏi rằng là tôi có nên dùng đậu nành hay không? Tại vì trong cái thành phần của đậu nành thì nó có những cái thành phần mà hỗ trợ cái phát triển estrogen, cái hormone nữ. Thì có rất nhiều người châu Á trong cái chế độ ăn uống của họ có dùng nhiều đậu nành hoặc là sữa đậu nành chẳng hạn, thì họ thường hỏi câu hỏi này. Đối với bác sĩ thì bác sĩ khuyên rằng là và họ cũng đã làm rất là nhiều nghiên cứu về vấn đề này, thì họ nói rằng nếu như chỉ để gọi là để ăn trong chế độ ăn học uống hàng ngày của mình, bệnh nhân ung thư vú đã từng bị ung thư vú rồi vẫn có thể dùng được đậu nành hoặc là đậu hũ hoặc là sữa đậu nành, vẫn có thể dùng được, không vấn đề gì hết. Tuy nhiên không nên uống những cái viên chiết xuất đậu nành, là những cái không nên, tại vì mình không biết rằng là cái nồng độ của họ cao hay thấp, và cái đó nó cũng có thể ảnh hưởng đến cái nguy cơ ung thư vú tái phát. Okay. This is just, I put this up just to know that radiation, or the history of actually being exposed to radiation is a risk factor for breast cancer. That's okay. That's fine. Again, there's actually a question from some of the audience that I received. Very controversial, the use of hormone replacement therapy. So about 10 to 15 years ago, there was this whole hype about HRT, right? So women were going through menopause symptoms, and there was this hype about HRT was good for women, not for just even the controlling the symptoms of menopause, but there was this question about it improved cardiovascular health, it helped potentially for dementia. But what they found was actually HRT increases your risk for breast cancer. And so I think in this scenario, if anybody is planning for hormone replacement therapy for menopausal symptoms, it should be given at a very short term and nothing long term. So maybe a few months or at least less than 6 months. If you've had a family history of breast cancer, I would not take HRT. Và với những phụ nữ mà người ta mãn kinh thì thông thường đối với những phụ nữ mãn kinh thì họ có những cái khó chịu nóng hoặc là khó chịu của cái việc mà mãn kinh đó. Thì ở Mỹ người ta có những nghiên cứu và người ta cho thấy rằng là trước đây thì phụ nữ thường hay dùng thuốc để mà kéo dài cái kinh nguyệt đó, và có rất là nhiều những cái nghiên cứu cho rằng là cái đó là sẽ tốt đối với bệnh nhân, ví dụ như là giảm ví dụ như là những cái nguy cơ tim mạch này kia sẽ giảm, rồi loãng xương cũng sẽ giảm,
vân vân và vân vân. Nhưng mà những năm gần đây thì người ta nghiên cứu và vì số lượng bệnh nhân lớn hơn, sau khi sử dụng những cái hormone, trị liệu hormone này thì người ta cho thấy rằng là những cái phụ nữ mà người ta sử dụng cái trị liệu hormone đó, cái nguy cơ ung thư vú của họ cao hơn rất nhiều. Và đối với y học hiện đại hiện nay thì người ta chỉ nên dùng cái trị liệu hormone đối với những phụ nữ mãn kinh chỉ sử dụng thời gian ngắn để mà giảm cái khó chịu của người phụ nữ đó trong cái thời gian mà đầu mãn kinh, tức là tối thiểu là khoảng 6 tháng. Còn nếu phụ nữ mà người ta không có những cái khó chịu quá nhiều từ cái việc mãn kinh đó thì không nên sử dụng. And then the other thing is about oral contraceptives, so birth control. It's generally regarded that there may be a small risk, but it depends on the type of birth control the patient is planning to use. If the plan is to use a more progesterone-based oral contraceptive, that risk of a breast cancer is much lower. So it's something that the patient needs to discuss with their physician in terms of which birth control to use. Again, if you have a family history, it's something that should be discussed and probably to use more of a progesterone-based oral contraceptive than using the dual. Và đối với thuốc tránh thai thì cũng vậy. Thì mặc dù là cái nguy cơ mà rủi ro mà bị ung thư vú đối với những bệnh nhân mà dùng thuốc tránh thai lâu dài nó thấp hơn. Tuy nhiên là thuốc tránh thai thì họ cũng có rất là nhiều dòng. Thì cô khuyên là nên dùng những cái dòng mà mang tính là progesterone. Thì cái đó thì có thể trao đổi với bác sĩ sản của mình để tự chọn cái dòng thuốc phù hợp với mình. Và tuy nhiên cũng phụ thuộc vào cái yếu tố ví dụ di truyền. Bản thân mình, trong gia đình mình đã có phụ nữ nào mẹ hoặc là chị em ruột cùng huyết thống bị ung thư vú hay không, thì đấy là những cái thông tin quan trọng trong việc quyết định là mình nên sử dụng thuốc tránh thai viên hay không. Okay, so know a little bit of risk factors now. The question is, can we find cancers early enough that then if they're found that you can be cured? And this is the whole concept of screening, right? So if cancer is going to develop, you want to catch it early. In breast cancer, the gold standard is still mammography, okay? And mammograms are basically X-ray of the breast, which are able to look at calcification or masses. And it's a different sort of the pattern of the calcification, which tells us if this is potentially a pre-malignant or malignant lesion. And the other methods are breast self-examination, ultrasounds, and MRIs. Go ahead. Thì phần đầu của cái bài trình bày của tôi đã trình bày về cái nguy cơ bị ung thư vú, và cái phần thứ hai tức là khi tôi biết cái nguy cơ của tôi như vậy thì tôi phải tầm soát như thế nào, và những cái tầm soát nào là quan trọng để mà chẩn đoán sớm. Thì một trong những cái vấn đề quan trọng nhất tức là chụp nhũ ảnh. Thì nhũ ảnh nó sẽ giúp mình phát hiện được những cái khu vực vôi hóa, những cái khối vôi hóa ở trong ngực cũng như là những cái khối u nhỏ. Cái thứ hai là siêu âm vú và chụp MRI. Okay. So this is just a picture of mammography. Most women who've gone through mammograms will tell you extremely painful. It is uncomfortable. So basically the breast is put in between the two plates, and then there is an image of the breast, and if there is anything like very dense or calcified that may be suggestive of malignancy. But you can see that most of it is actually very gray, and that's all fat. And so you can see why if woman has a dense breast, then mammography may not be one of the best tools to use. Thì đây là hình ảnh của cái máy chụp nhũ ảnh. Thì đối với những phụ nữ mà người ta đã chụp nhũ ảnh rồi thì người ta sẽ nhìn thấy cái hình ảnh này là hình quen thuộc. Thì cái chu trình mà chụp nhũ ảnh thì phụ nữ sẽ đặt cái ngực của họ vào giữa hai cái tấm nhựa đó, và họ sẽ máy họ sẽ ép xuống để cái ngực nó sẽ dẹt ra, và sau đó là người ta sẽ chụp được cái hình. Thì đối với những phụ nữ mà cái mô ngực của họ mềm thì cái hình ảnh chụp từ nhũ ảnh nó rất là rõ nét. Còn đối với những phụ nữ mà ngực họ dày và cứng thì cái việc mà ép đó nó có thể không hiệu quả lắm trong việc mà chẩn đoán sớm. And then you can also have breast ultrasound, which is looking at sound waves, and then also breast MRI, which is looking at magnetic rays, fields of magnetic rays to look at whether to see for very tiny lesions.
for breast cancer. MRIs is really meant for women who are high risk, so your BRCA patients will be followed on MRIs. There is some evolving data that women with dense breasts should be also be looked at MRIs. The thing about MRIs is that it's super sensitive, okay? And because it's super sensitive, that it picks everything up. And not everything that they see on MRI is going to be cancer. So it actually ends up that the woman can actually end up having multiple procedures for stuff that is actually not cancerous. So again, the whole concept of screening is we want to screen general population to pick up early cancers, and then to really try to use stuff like MRI to look for very focused areas of patients who are very high risk for breast cancer. Và một trong những cái phương tiện để chẩn đoán ung thư vú khác nữa, tức là siêu âm vú, thì siêu âm cũng được sử dụng rất là phổ biến và dùng trong tầm soát. Và đối với nhóm bệnh mà có nguy cơ ung thư vú cao và rõ ràng điển hình thì người ta sẽ sử dụng một cái công cụ tiếp theo, tức là chụp cộng hưởng từ MRI để mà xác định được cái cụ thể nguyên nhân. So there was a question on one of the patients, somebody asked about dense breast, because that is always, I don't know, but in the US now, the radiologist actually has to mention if a patient has dense breast legally, because then it warrants the oncologist or the surgeon to then have to think about, do we use another modality such as ultrasound or MRI, okay? There is also tomosynthesis, which is 3D mammography. So if someone who has dense breasts, those are so in addition to mammography, it's either ultrasound or actually 3D mammography or MRI. And that's, it's practiced in the US, basically the insurance pays for it. In Asia, I don't think we still know, actually, the whole sort of incidence of dense breast and the significance of increased incidence in breast cancer. So that's something we need to sort of look into more, is what is the sort of effect of dense breast in Asian women? They still have a higher incidence of breast cancer? I don't think we have all that data yet. Ở bên Mỹ thì đối với những bệnh nhân mà ngực của người ta cứng hơn so với bình thường á, thì thông thường là họ có một cái quy định là bệnh nhân đó thông thường phải thông báo trước với bác sĩ để bác sĩ cho đi làm thêm những cái xét nghiệm khác nữa, tại vì đối với chụp nhũ ảnh riêng đối với những nhóm bệnh này á, thì không đủ để tầm soát. Và ở bên Mỹ thì thông thường là những cái tầm soát này được trả bởi bảo hiểm, nên là thông thường là bệnh nhân phải tự chủ động nói trước, thông báo trước với bác sĩ. Thì đối với châu Á mình á, thì cái đó nhiều khi nó cũng không phải là vấn đề lắm. Thì nhưng mà cô nói yếu tố đó để chủ yếu là để cho mình có thêm thông tin. Nếu như bản thân mình cảm thấy rằng là so với chị em mình, ngực của mình cứng hơn nhiều so với chị em mình, thì tại vì sau khi có con chẳng hạn hoặc là cho con bú thì ngực phụ nữ người ta mềm đi rất nhiều, nhưng nếu bản thân mình cảm thấy cứng thì nên thông báo với cả bác sĩ để họ có thể cho mình đi làm những cái chẩn đoán chính xác hơn. So this is something you all can do and you should do. Okay, this is breast self-examination. The men can do it if they want as well, I guess. So this is, you should be doing this about 7 to 10 days after your menses, and if your postmenopausal is once a month, pick a time that is good for you. It's sort of a standard time that works with you. And it basically tells you how to do a breast self-examination. And the concept is actually to use these sort of the finger pads of your fingers here, and to sort of go around the breast to sort of feel if there are any new lumps or anything that you feel different. To make sure you look at the breast to see again if there are any skin changes or any nipple inversion. So this usually women can start by the age of 20 to 25. You do it once a month. And then as we hit to age 30 and above, then you can start using other modalities and forms of screening. Đây là cái hình ảnh mà hướng dẫn phụ nữ mình rằng là cách mà tự khám cho mình hàng tháng như thế nào. Thì đối với những phụ nữ mà từ 20 đến 25 tuổi trở ra thì là người ta cũng khuyên là bắt đầu tự nên kiểm tra hàng tháng. Và với phụ nữ thì vẫn còn đang tuổi có kinh á, thì người ta khuyên là nên tự khám như vậy 7 cho đến 10 ngày sau khi kinh hết. Thì lúc đó ngực nó là mềm nhất và nó dễ cảm nhận nhất. Đối với phụ nữ mà đã mãn kinh rồi thì không có thể chọn một cái ngày cụ thể, ví dụ như đầu tháng hoặc là cuối tháng, và để mình thường xuyên là nhớ cái lịch đó.
Thì thông thường thì cô nói rằng là có thể làm theo đúng cái hình ảnh như vậy và tự kiểm tra và dùng cái khoảng 2 đến 3 ngón tay, đốt ngón tay đầu để tự đi vòng vòng xung quanh cái ngực của mình để xem rằng là thứ nhất là về mặt da có thay đổi gì hay không, có dịch tiết ra ở đầu vú hay không, có khối u nào không, và cái đầu vú có bị tụt vào bên trong hay không. So this is the guidelines of the American Cancer Society guidelines, and Singapore kind of follows very much similar. If you're 40 years and below, it's monthly breast exams. 40 to 44, it's monthly breast self-exam and mammograms yearly. And then if you're 45 to 50, then it's still mammograms yearly, and above 55, it's every 2 years. I just wanted to say something. Unlike in the Western countries, the incidence of breast cancer is actually in an older age group. It's around 55 to 65. For some reason, in an Asian population, it's actually 45. So in Vietnam, it's around 45 to 50 is a peak incidence for breast cancer. So I would say that even, and it's similar to in Singapore, so that's why at the age of 40, the government actually recommends yearly mammograms. So I think that's something that's unique to somehow to our Asia Pacific or Asian population. Đây là cái khuyến cáo của cái Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ đối với phụ nữ. Thì đối với phụ nữ thì dưới 40 tuổi thì tự kiểm tra hàng tháng. Từ 40 đến 44 tuổi thì tự kiểm tra hàng tháng cộng với cả chụp nhũ ảnh. Tuy nhiên là chụp nhũ ảnh ở đây không phải là bắt buộc. Từ 45 cho đến 54 thì nên là tự kiểm tra hàng tháng và chụp nhũ ảnh hàng năm. Từ 5 năm tuổi trở lên thì là nhũ ảnh tự chụp, tự kiểm tra và là nhũ ảnh mỗi 2 năm. Tuy nhiên mỗi nước, Bộ Y tế của họ có một cái khuyến cáo riêng đối với dân ở nước đó. Ví dụ như Singapore thì tương đối là tương đồng với Mỹ. Tuy nhiên thì cô nói rằng là đối với những bệnh nhân ung thư vú ở Mỹ thì thông thường người ta thường chẩn đoán phụ nữ ở Mỹ bị ung thư vú sau khoảng 55 tuổi, đại đa phần các ca là khoảng sau 55 tuổi. Còn ở Singapore thì dao động trong khoảng 45 cho đến 50 là tương đối nhiều. Và nghĩa là bệnh nhân châu Á của mình dường như là trẻ hơn so với bệnh nhân nước ngoài. Thì đấy là cái mà vì trẻ hơn như vậy, do vậy mình nên tầm soát hơn thì nó sẽ tốt đối với mình. This is from actually the Singapore MOH guidelines for, if you look for guidelines for cancer screening, I think the marker should work, right? Yeah. Okay, so in terms for colorectal cancer, you can do a full occult blood test. American guidelines is above the age of 50 to do a colonoscopy. Lung cancer, for high-risk patients, there is this low-dose CT scan that can be considered. And as I've already mentioned about breast cancer, for women with cervical cancer, of course, you know pap smear is very important. And now, especially the HPV vaccination probably has an important role for the general public. So this is sort of a general guidelines of how some of the countries are using in terms for cancer screening. Thì đây là một cái bảng mà khuyến cáo về tầm soát ung thư đối với các loại ung thư. Thì mỗi nước thì họ có một cái bảng riêng, thì đây là cái bảng của Mỹ. Thì mình cũng có thể tự tìm hiểu trên mạng để xem rằng là cái khuyến cáo đối với Việt Nam nó là như thế nào. Okay, before we go to the next step, this whole idea about, because always patients come and ask me, like, and patients' family members always say, it's still the same from like 10 years ago in terms of we still have to do cancer screening. I think there's evolving data, I think, in terms of a much more personalized approach, and I think we just haven't identified. The question is, are we able to do something in the blood that can determine or look for certain markers that shows whether a person is at risk for developing a certain cancer? I think that time will come. It's just that it's just not available right now.
we're trying to use that sort of technology. That technology is actually being used currently for patients with cancer. So I think once that gets established, it probably will then be brought into the sort of much more general public where we can try to see and screen patients, maybe not by just by these modalities, but more for a much more personalized or genetic sort of makeup to determine whether patients are prone for certain cancers. Bệnh nhân ung thư vú của cô thì cũng rất là thường hay hỏi những cái câu ví dụ như là nếu như mà tôi ngoài những cái tầm soát như cô đã trình bày trước đây, ví dụ như là nhũ ảnh, siêu âm và tự kiểm tra hàng tháng, thì có những cái xét nghiệm nào đó nó mang tính riêng biệt đối với cá nhân tôi hay không, đối với cá thể tôi hay không, là làm sao mà tôi có thể tầm soát sớm hơn được như thế, ví dụ như qua máu hoặc là qua những cái chỉ số tầm soát ung thư nhất định nào đó. Thì tại thời điểm hiện tại á, thì khoa học vẫn chưa có cái câu trả lời đó. Do vậy là vẫn là cái phương pháp truyền thống. 10 năm trước đây cũng thế và bây giờ cũng vẫn như vậy. Okay, so the next part is just to talk about a little bit about breast cancer and the treatment for breast cancer. Basically, breast cancer, really what any cancer is a dysregulation of a cell cycle. So, you know, you have your cells are dividing to develop basically mammary cells, which then form the milk ducts. What it is it's just a dysregulation. So you can just imagine that basically the brakes are off and basically there's no control and these cells just keep replicating. And that's what just cancer is. There's just a dysregulation in the cell cycle. Thì đối với ung thư vú thì hiểu một cách nôm na, tức là như vậy. Ở một người bình thường á, thì những tế bào của họ nó cũng sẽ tăng sinh, nhưng mà tăng sinh ở một cái tốc độ bình thường và có kiểm soát. Cơ thể của mình nó sẽ tự kiểm soát được cái quá trình đó. Đối với tế bào ung thư, tức là cơ thể mình nó mất kiểm soát đối với cái tế bào đó, và cái tế bào đó nó tăng sinh một cách đột biến và nó bất thường, dẫn đến là nó cứ phát triển rầm rộ. So this is basically a diagram, a cross-section of the breast. Basically most of the 80% of the breast cancers arise from the duct, which is the milk duct, okay? So basically the milk is produced here, goes down the duct, and then comes out the areola. A lot of the tissue in the breast is, as I said, is fat. And then there is the muscle and then the rib cage, okay? So if you take a cross-section of this duct, you actually get a single layer of cells. And this is normal, right? So the idea is that in cancer, and I'll show you the next slide, that this basically duplicates, or actually can even get worse, and the cells start to look bizarre. And that's when carcinogenesis starts to form. Thì đây là cái hình ảnh của một cái ngực khi mà được cắt thẳng ra. Thì cấu trúc của nó chủ yếu là có 4 phần. Phần thứ nhất là phần xương sườn, phần cơ và phần cái tuyến sữa của mình và mô mỡ. Thì 80% những cái ung thư vú chủ yếu là xảy ra ở cái khu vực tuyến sữa. So our pathologist friends will know this. So basically, in terms of the pathogenesis, of the cancer cells, it's that you get a monolayer of cells, and then you start getting maybe a double layer, and then some of these cells start looking bizarre because there is no control of the cell growth, and then you'd actually develop a cancer which sits within the tube. Okay, so there's no destruction of the wall. And unfortunately is when there is breakage of the wall, that is when the cancer cells can escape and go to elsewhere. Now, the concept of screening is you want to catch something here before you have invasive cancer, right? So that's the whole thing. Because this we know is, you just take it out and you're cured. So the idea is not to let the cancer grow to where it becomes invasive, where it breaks what we call the basement membrane. Thì cái hình ảnh vòng tròn trên cùng á, là cái hình ảnh của tuyến sữa khi mà nó ở cái trạng thái bình thường. Và sau khi mà nó bị đột biến, nó tăng sinh rầm rộ thì nó sẽ phát triển càng lúc càng dày hơn. Và khi nó dày kín được cái ống ở bên trong tuyến sữa thì nó sẽ phát triển thêm nữa và nó vỡ cái tuyến sữa đó ra và nó xâm lấn vào những cái vùng khác ở trên vú của mình. Thì cái mục đích của tầm soát là làm sao mà tìm được khi mà nó vẫn còn trong khuôn viên của cái tuyến vú đó, tuyến sữa đó, và từ đó là mình chỉ cắt bỏ đi thôi là rất là đơn giản. Nhưng khi nó đã xâm lấn sang những cái vùng khác ở vú của mình thì nó sẽ phức tạp hơn rất nhiều.
I think this is an important slide. Again, brings home the concept of early detection, okay? If you look at this is by stage of cancer. Most cancers, solid tumor cancers, are stage 1 to 4. If you're a stage 4, it's considered it has gone beyond the organ. So that is unfortunately a metastatic cancer. And in those cases, the chance of control, or the chance of cure is extremely low. So the idea is that we want to be able to identify and treat patients with 0, 1 to 2, okay? Because if you have either 0 or 1 early stage breast cancer, there's no impact to in terms of survival. So even having the breast cancer has no impact. It doesn't have an effect on your survival rate. Definitely, if you have stage 3 or stage 4, then it does impact your survival. But again, the whole concept is to get early stage breast cancer. So one thing is that it's interesting is that because of mammography and increased screening and patients and the public being informed, in most now Western countries, most of the cancers we see are 0, 1, and 2. It's interesting, I think it's still in some of the South Asia Pacific regions, the cancers are still very late. So I was looking at one of the data from Vietnam. It's like more than 50%, like 60% of the breast cancers are actually stage 3 or above. So I think what is important, again, is for patients and women to know their breast and to come forward. I came to Asia about 10 years ago, and I think things have changed, but this whole sort of sense is, if I have cancer, I'm going to die. And that's so not true nowadays. So don't be fearful. If you feel something, come have it looked, because if you look at those numbers, there's no impact to your life if you get the treatment early. Okay, so I think that's something we as physicians need to keep telling our patients and the public is come forward, get treatment early, because and if the treatment is successful, as I said, you're cured from that cancer. Đây là cái bảng phân loại giai đoạn ở ung thư vú. Thì nhìn chung là họ có 4 giai đoạn. Giai đoạn phát triển sớm nhất, tức là gọi là giai đoạn 0. Ở cái giai đoạn đó thì gần như là 100% bệnh nhân là được điều trị dứt điểm. Và thông thường thì họ mong muốn là chẩn đoán được bệnh nhân ở giai đoạn sớm, ít nhất là giai đoạn 0, 1 hoặc 2. Ở những bệnh nhân mà ở những giai đoạn được chẩn đoán vào giai đoạn 3 hoặc 4 á, thì cái tiên lượng điều trị nó sẽ không được tốt. Và ở những nước phát triển thông thường là họ phát hiện được ở bệnh nhân sớm, hầu hết là ở những giai đoạn thai và trở lên. Còn cô có coi những cái thông tin điều trị ở Việt Nam thì qua những nghiên cứu thì người ta cho thấy rằng là ở Việt Nam bệnh nhân thông thường được chẩn đoán ung thư vú ở những cái giai đoạn 3, 4, tức là tương đối trễ, và hầu hết là bệnh nhân đến gặp bác sĩ để chẩn đoán chuyên khoa, hầu hết là đa phần là ở giai đoạn này, ít nhất khoảng 60% là bệnh nhân ở giai đoạn này. Thì đấy là một cái thông tin rất là đáng buồn. Và thông thường ở những nước như Việt Nam mình thì mình vẫn còn một cái khái niệm, tức là nếu mà tôi bị ung thư thì là tử vong và ung thư là chết rồi, không có thể nào điều trị được. Tuy nhiên khoa học họ đã phát triển rất là nhiều, và những năm gần đây nếu như người ta thấy rằng là nếu phát hiện được sớm thì không có nghĩa là tử vong. Do vậy là cô khuyên là mình nên đi tầm soát để mà mình có thể tự cứu được bản thân mình, và cái chất lượng cuộc sống của những bệnh nhân mà được phát hiện ở giai đoạn sớm thì hoàn toàn có thể về có một cuộc sống bình thường. Okay, so how do you treat breast cancer? In the main treatment, or the primary treatment, is surgery. And if you sort of look at history, we started off with doing crazy things to women. Like we basically took the entire chest wall. And now look where, and the idea is, as we started to have increases in advancement, the type of procedures that we're doing for surgery for our patients with cancer is getting less sort of invasive or morbid, means it doesn't cause so much detriment. So the big thing here is, if a woman's been diagnosed with breast cancer, she doesn't need to lose her breast.
okay? Because that's one of the fear, right? You get a lump, you think you're going to lose your breast, you don't go see a doctor, right? So you don't necessarily have to lose your breast. There are surgical options now, and in terms of just removing the lump and even the lymph node, they can just remove one lymph node if there's no cancer, and it makes it a very simple procedure. You're in the hospital for maybe 2 days, and that's it. So again, it's not like you don't necessarily have to lose your breast. So data shows that if you do a lumpectomy, so removal of the lump plus radiation is equivalent to removing your breast. Và rất là nhiều phụ nữ người ta nghĩ rằng là khi người ta bị ung thư vú hoặc là người ta được chẩn đoán bởi ung thư vú thì lúc nào là cũng phải cắt toàn bộ vú, và người ta sẽ lo lắng về cái chuyện là trông nó sẽ không được thẩm mỹ. Thì tuy nhiên á, những cái nghiên cứu gần đây của khoa học á, thì người ta thấy rằng là có rất là nhiều những trường hợp mà nếu như người ta chỉ điều trị bằng cách là cắt bỏ cái khối u đó và xạ trị toàn vùng bên cái ngực đó, thì cái kết quả điều trị của họ nó cũng sẽ tương đồng đối với những bệnh nhân mà cắt bỏ toàn bộ một bên vú. Do vậy cũng không có nghĩa rằng là mình cứ bị ung thư vú là mình phải bị cắt bỏ toàn bộ một bên. Nó có rất là nhiều những cái hướng điều trị, và mình có thể trao đổi với bác sĩ để tìm ra cái hướng điều trị phù hợp cho mình. So the thing is that unfortunately for some women who are unable to do a lumpectomy, they have to remove the whole breast, a mastectomy, okay? And it is of course, very difficult for a woman to have a mastectomy. So now there are, the plastic surgery has sort of evolved in trying to find a way for reconstruction. So reconstruction can take the place of using an implant, okay, like a silicone or a saline implant, versus your own tissue, okay? So this is actually one of our breast plastic surgeons, Dr. Timothy Shim. I stole his pictures. Well, he volunteered and gave it to me. So this is actually some of his patients. And the idea is that basically the tumor is here, okay? So this breast is going to be removed. And what they're going to do is they're going to take the fat and blood vessels from the abdomen area and implant it to when they remove the breast tissue. And this is called a deep inferior epigastric flap, okay? So actually what they do is they actually microsurgically will actually connect the blood vessels of the breast area to the flap area. And this is immediate. So as soon as they do the surgery, they remove the breast cancer, remove the breast tissue, they immediately then will reconstruct the breast. And the outcomes are, if you think about it, are pretty good. And most women are able to function normally, wear bathing suits, and nobody knows. So everybody remembers Angelina Jolie. She had a bilateral mastectomy and reconstruction. I don't think anybody would think that she actually had, she had surgery. So this is extremely functional, aesthetically very well done. Đây là hình ảnh của một vài những bệnh nhân ở sinh sau khi mà người ta bị ung thư vú và người ta cắt bỏ toàn bộ một bên vú và người ta được tái tạo ngay trong một cuộc phẫu thuật, tức là cái cuộc phẫu thuật đó người ta sẽ cắt bỏ toàn bộ bên vú, người ta giữ lại cái phần da bên ngoài và người ta sẽ sử dụng mỡ ở cái vùng ở bụng, hoặc là một số người sẽ sử dụng mỡ ở phần lưng, tùy vào cái khu vực nào mà phẫu thuật viên người ta cảm thấy rằng là có đủ mỡ để mà tái tạo lại một cái vú giống như bên kia. Thì thông thường đối với những bệnh nhân này, người ta sẽ nằm viện tầm khoảng 5 cho đến 7 ngày. Và khi mà đưa cái mô mỡ từ bụng hoặc là lưng lên á, thì người ta sẽ kết nối với hệ thống mạch máu để nuôi cái mô mỡ đó. Và người ta sẽ theo dõi cái việc mà mô đó có sống được hay không trong vòng những ngày đầu. Và tuy nhiên á, thì mọi người cũng nhìn thấy rằng là cái hình ảnh, cái tái tạo vú ở hai bên nó tương đối là giống nhau. Tỷ lệ tương đối giống nhau khoảng 90-95%. Và sau đó là bệnh nhân cảm thấy người ta tương đối là bình thường. Và sau một thời gian phẫu thuật khoảng 6 tháng sau khi hoàn tất toàn bộ những cái phần lộ trình điều trị kế tiếp, thì bệnh nhân có thể đi để tái tạo núm vú và có thể xăm để tái tạo được cái hình đầu vú giống như hệt bên kia. This is actually the sort of more common one, which is the tram flap, which is actually using the muscle and fat and blood vessels from the abdomen muscle
from here, and then basically implanting it into the left breast. Now, so you can have an immediate reconstruction, but if you're going to get radiation, then we would recommend that your reconstruction is done after radiation. So you can see here that she's had a mastectomy and she's had radiation. And so what the surgeon has to do is actually put implants under the skin to stretch the skin. So that's what we call a tissue expander. And then after several months, then the flap is then reconstructed into the other right breast. Okay? Again, aesthetically quite well done in that sense. Và đối với những bệnh nhân mà nếu trong trường hợp mà người ta cần phải điều trị xạ trị, sau đó thì ở một số người người ta sẽ yêu cầu là người ta tái tạo sau khi quá trình xạ trị, để trong trường hợp mà thứ nhất là nó làm hỏng mô, hoặc là nó sẽ làm co, lẫn đến là hai bên nó kích cỡ nó sẽ không giống nhau sau này, thì người ta đối với như thế những trường hợp như vậy thì phẫu thuật viên người ta sẽ đặt vào một cái miếng, ví dụ như một miếng silicone để nó giữ cái da ở cái tình trạng căng. Tại vì khi mà da của mình mà không căng thì nó sẽ dần dần nó co lại, và sau này mình sẽ không đủ da để mình làm tái tạo, thì người ta sẽ đặt một cái co vào trong đó để giữ định vị, và sau khi quá trình điều trị xạ trị xong thì bệnh nhân có thể quay lại gặp phẫu thuật viên để có thể làm tái tạo. And just for, if you didn't know what radiation was, it's really just X-ray beams which go into the chest wall. The reason why women will need radiation is that to prevent a recurrence a cancer recurring at the chest wall site. So it determines on multiple factors like size of the cancer, whether there was skin involvement. Usually radiation post breast surgery lasts for 5 to 6 weeks. It takes about 10 minutes. Most women just have to, they just lie down, and then basically there are X-ray beams which are targeting the chest wall, the axilla, and sometimes the neck as well. Đây là hình ảnh của cái máy chiếu xạ đối với bệnh nhân ở sinh. Thì đối với những bệnh nhân này thì người ta sẽ điều trị tùy vào cái nhu cầu bệnh của bệnh nhân đó. Ví dụ như người ta cần phải xạ trị ở vùng nách, hoặc là xạ trị cái vùng xương đòn, và xạ trị cái vùng mà mô ở sát cái ngực thì tùy vào cái nhu cầu của bệnh nhân. Thông thường thì quá trình lộ trình xạ khoảng từ 5 cho đến 6 tuần, và hàng ngày bệnh nhân vào từ thứ 2 cho đến thứ 6. Mỗi ngày người ta vào tầm khoảng 10 phút để xạ, và sau đó bệnh nhân xuất viện về nhà bình thường. Okay, so I said the primary treatment is always surgery for early stage breast cancer, and then the issue for most cancers, and this is generally for all cancers, is the risk for the cancer to come back. And so what can you do to make sure that, or decrease your chance of the cancer to come back? Because everybody says to me, the cancer is out, why do I need to do anything else? It's unfortunately, like I said, remember that wall was broken in that cancer, that duct, that some cancer cell may be escaped and may be hiding somewhere in your body and has a risk for growing sometime in a year or a couple of years down the road. And that's the concept of systemic therapy, or what we usually in the past would be giving is like chemotherapy or hormonal therapy. So most people who have a cancer diagnosis will need to either take some sort of treatment after surgery to prevent their chance for relapse, okay, for the cancer to come back. And in breast cancer, there are three types of treatment. One is chemotherapy, which is through intravenous medication. One is oral therapy, and the much more exciting one is, of course, targeted therapy. Và như hồi nãy cô cũng trình bày, tức là bác sĩ cũng như là mọi người, bệnh nhân cũng như là người nhà họ đều mong muốn rằng là bệnh nhân được phát hiện ở giai đoạn sớm, từ giai đoạn 0 cho đến giai đoạn 2, đúng không ạ? Tuy nhiên ở một số những bệnh nhân mà cái ung thư được phát hiện giai đoạn trễ 3, 4 chẳng hạn, khi mà tế bào ung thư nó đã vượt ra ngoài cái thành của cái tuyến sữa, và từ đó là mặc dù là cắt rồi và mặc dù cũng có thể là đã xạ trị rồi, tuy nhiên vẫn có thể có một số những cái tế bào ung thư nó đã vượt qua hàng rào và đi vào đến qua hệ thống hạch, đi vào đến những khu vực khác trong cơ thể. Thì cái câu hỏi đặt ra rằng là chúng tôi phải làm như thế nào để mà điều trị những bệnh nhân này hiệu quả hơn, để phòng ngừa những cái tế bào ung thư nó đã đi vào cơ thể ở những cái khu vực khác để nó không phát triển. Thì đối với những bệnh nhân này thì cần có một cái lộ trình trị liệu toàn thân, ví dụ như là hóa trị,
hóa trị toàn thân chẳng hạn, hoặc là liệu pháp nội tiết, hoặc là một trong những cái phương pháp mới nhất gần đây á, tức là liệu pháp trúng đích. Okay, so chemotherapy, as you know, is medication that is meant to kill cancer cells. And I will go a little bit faster because I want to get to the targeted therapy stuff. So just chemotherapy kills cancer cells. Yeah. Trước mắt thì tôi sẽ nói về cái phần hóa trị toàn thân trước. So how do you choose when a woman walks into the room and has had a diagnosis of breast cancer? That's when they come to me. How do I determine what to treat or how to treat? Okay, and it has to do with several factors: her age, the size of the cancer, whether she's menopause or not menopause, and then we decide on and the type of breast cancer, whether it has a hormone receptor or HER2, that will determine the extent of the treatment for her. Would you go with that first, then I'll explain. Đối với hóa trị thì làm sao mà ở một cái người bác sĩ điều trị hóa chất, điều trị ung thư như tôi á, làm sao tôi có thể xác định được rằng là bệnh nhân này cần phải hóa trị toàn thân, bệnh nhân kia cần hay là không cần hóa trị toàn thân? Thì nó có một số những cái khuyến cáo nhất định theo một cái tổ chức của Tổ chức Y tế Thế giới. Ví dụ như nó tùy thuộc vào kích cỡ của cái khối u khi người ta được phát hiện ung thư vú, bệnh nhân đó còn kinh hay là đã mãn kinh, chẳng hạn như vậy. Sau đó là sau khi mà người ta mổ xong á, thì người ta phải xác định được cái sinh thiết cái tế bào ung thư đó, người ta giải phẫu bệnh cái tế bào ung thư đó để người ta xác định xem rằng là tế bào đó thuộc dòng gì, như thế nào thì người ta mới xác định là có hóa chất toàn thân hay không. But the thing is that, I mean, nowadays, if you have two women with the same stage of breast cancer, do they all need the same treatment? And we know that women actually who are younger and older, sort of their treatment should be a bit different because the outcomes are different. So now what we have is actually, we have genomic profiling. So we can actually send the tissue, this is the patient's tissue, for testing by basically looking at their genes, the tissue genes. So Oncotype DX, which is a US-based testing, and Mammoprint, which is Europe. So Oncotype DX looks at 16 genes of that tumor and looks at specific the genes which affect proliferation, apoptosis, cell death, and they look at the pattern of these genes, and they come up with a number. And that number is a predictive number to tell what is the chance of this patient to recur. And based on that recurrence score, we can then decide whether to give the woman chemo or no chemo. So it's very specific for estrogen receptor positive breast cancer, and makes a huge deal, right? So in the past, I would have just given chemotherapy, right? But now I can do a test which can predict, does this woman need chemo or not? And if she doesn't need chemo, I actually then prevent her from getting the toxicities of actually chemotherapy. And she may just do well enough with a pill for 5 to 10 years. Thế thì đối với khoa học phát triển bây giờ, người ta còn đi người ta tiến một cái bước xa hơn, tức là người ta sẽ xác định được cái biểu đồ gen của cái bệnh nhân đó. Ví dụ cùng một bệnh nhân, hai bệnh nhân khác nhau nhưng mà cùng tế bào như vậy, cùng giai đoạn như vậy, liệu tôi có cho cả hai bệnh nhân sử dụng hóa chất hay không? Bây giờ người ta đã có được cái câu trả lời đó bằng cách rằng là sử dụng cái biểu đồ gen, tức là người ta lấy cái mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân đó sau khi đã được mổ ra, người ta đi xét nghiệm gen để xem xác định rằng là cái mô hình tăng sinh của nó như thế nào, và xác định được 16 cái bộ gen của nó, và từ đó người ta sẽ tiên lượng được cái nguy cơ bị tái phát ở bệnh nhân đó cao hay thấp. Thì từ cái chỉ số cao hay thấp đó, người ta sẽ đưa ra được cái quyết định cuối cùng là tôi có cần hóa chất cho bệnh nhân này hay không. Thì tại vì thực ra có những bệnh nhân cái tỷ lệ tái phát của họ thấp chẳng hạn, cho thấy là tỷ lệ tái phát của họ thấp thì không cần thiết phải hóa chất toàn thân cho họ, tại vì như vậy họ đưa họ hóa chất vào người không có tốt. So I don't think this is, so just again, the oncologist will determine how many months of chemotherapy, but as I said, now we can use genomic profiling to better tailor the treatment that the patient needs post-surgery. Okay. Đấy chính là cái phương pháp cá thể đó.
So the thing is, of course, everybody wants to get away from chemo. Nobody wants to take chemotherapy, right? So the thing is, it does have benefit, especially for younger women. So younger women's cancer is different from older women's cancer. Most women who are postmenopausal get most of their benefit from the tablet, the hormonal therapy, the endocrine therapy. But the younger women's cancer, definitely the chemotherapy, and it's usually about 2 or 3 drugs that the patient actually gets the most benefit from. So most young women will get actually chemotherapy. Tuy nhiên đối với những bệnh nhân mà bị ung thư vú khi mà họ được chẩn đoán tương đối trẻ thì hầu hết những nhóm bệnh nhân trẻ này thường là cần phải hóa chất toàn thân. Còn đối với những bệnh nhân ung thư vú mà được phát hiện sau khi người ta đã mãn kinh rồi chẳng hạn thì thông thường những bệnh nhân này gần đây người ta cho sử dụng liệu pháp nội tiết nhiều hơn, tức là dùng thuốc viên. I think everybody always gets worried with the side effects of chemotherapy. It's still there, but it's so much more manageable. I will tell you that my women who are on breast cancer treatment on chemo, many of them go to work. None of them, I would say more than 90% will never vomit because that's really my job. My job is to make sure that they can tolerate the treatment. Và hầu hết mọi người đều rất là sợ hóa chất toàn thân, tại vì rằng là sợ cái tác dụng phụ của nó. Nhưng mà gần đây á, thì người ta hiểu được là cái kiểm soát cái tác dụng phụ đó như thế nào, và người ta kiểm soát cái việc đó rất là tốt. Hầu hết những bệnh nhân ung thư vú của cô Lavina á, là người ta vẫn đều đi làm và người ta điều trị. Tức là có thể người ta nghỉ 1-2 ngày trong lúc mà vào hóa chất thôi, hoặc là 1-2 ngày đầu khi người ta có tác dụng phụ, người ta cảm thấy mệt. Sau đó là người ta đi làm bình thường và trông người ta không hề giống như một bệnh nhân tí nào cả. Và hầu hết 95% bệnh nhân là gần như không có tác dụng gì nhiều, tác dụng phụ gì nhiều. So the other form of treatment, which I think is really was one of the major reasons for the decrease in mortality, I feel, and it is really, if you think about what target therapy is, as we've started to understand the actual different genes and pathways which are driving cancer growth, we are able to target those particular pathways to inhibit growth. And to me, the estrogen pathway, which we've known for like since the 50 or beyond years, that as we manipulate that pathway of the role of the estrogen in a female body, it actually has made a huge impact to breast cancer. So these are pills. You don't have to know about, these are hormone, they're not hormone, they're actually anti-hormone. They actually work on the estrogen pathway, and they are known to decrease the relapse of breast cancer by over 30%. The data is for patients who are premenopausal and postmenopausal, and now we're also giving them from more than 10 years or to up to 10 years. Và cái thuốc lộ trình mà hormone này thì cũng đã được sử dụng trên 10 năm rồi ở những nước phát triển. Thì đối với những bệnh nhân mà cần dùng cái liệu pháp này thì người ta cho bệnh nhân sử dụng, và nó có cái tác dụng là điều chỉnh cái hormone trên cơ thể mình. Thì như phần đầu trình bày của tôi có nói rằng là đối với bệnh nhân mà bị ung thư vú là do cái tác dụng của estrogen, hormone nữ trong người, và mỗi người có một cái đáp ứng khác nhau. Thì cái thuốc kháng hormone này nó dùng để điều chỉnh cái lượng hormone đó, và từ đó dẫn đến là kiểm soát được cái tái phát bệnh. I think we'll pass this one. Pass this one. Those are just telling you the side effects of the hormones you don't need to know. I think this is more exciting. So the target therapy, again, this sort of, the whole concept of target therapy was really brought about by as we actually decoded the human genome, okay? As we decoded the human genomes, we identified all the genes. We were then specifically able to look at specifically different cancers. And again, as I said, we are looking at the different pathways which are driving those cancers. Và cái liệu pháp mà trúng đích thì nó nhìn vào cái biểu đồ gen của từng cái cá thể một, và từ đó mình sẽ phát hiện được ra rằng là cái tế bào ung thư ở cái cá thể đó họ phát triển theo một cái đường hướng nhất định nào không, tại vì không phải ai cũng giống ai. Thì từ đó là người ta phá được cái cốt của nó, và từ đó là sẽ điều trị ung thư một cách hiệu quả hơn. And why is that important? Because if you're able to target or with precision that pathway, then you are not going to affect the other cells in your body. Remember I told you, chemotherapy doesn't matter if it's a cancer cell or normal cells. Target therapy does matter. It only targets your cancer cell. So the side effects are quite different and not like chemotherapy.
Điều trị mà hóa chất toàn thân thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể. Tức là kể cả những tế bào lành cũng sẽ bị ảnh hưởng, tiếp xúc một cái lượng hóa chất nhất định. Còn đối với những cái điều trị trúng đích thì nó nhắm cụ thể vào cái tế bào mà ung thư vú ở tuyến vú. Và nó sẽ đến cụ thể cái khu vực đó để tìm những cái khu vực mà nó đang tăng sinh phát triển cái vấn đề đó, dẫn đến là nó sẽ khóa được cái mã ở đó và nó kiểm soát được tình hình. So in about 30% of breast cancers actually overexpress this protein called HER2. So breast cancer can be divided into hormone receptor positive, which is 80%, and then 30% is HER2, and then there's a triple negative group, which really doesn't mark for anything. It was known to be a highly aggressive cancer. So over like 15 to 20 years ago, women diagnosed with this cancer would probably relapse and die within 3 years of their diagnosis. So there was a whole lot of research that went into it to try to look at this HER2 positive breast cancer and to look at the actual pathway and to see how we could inhibit this pathway. Đối với bệnh nhân bị ung thư vú thì khoảng 30% là bệnh nhân có một cái protein tên gọi là HER2. HER2 nó nằm ở trên cái khối vực mà u vú đó. Thì trước đây khoảng 10-15 năm về trước những bệnh nhân mà khi người ta xét nghiệm tế bào học của cái bệnh nhân ung thư vú đó, nếu người ta xác định được rằng là trên tế bào đó có cái protein HER2 là cái nguy cơ tái phát của bệnh nhân đó rất cao và thông thường bệnh nhân chỉ sống được không quá 3 năm. Thế nhưng mà những năm gần đây người ta đã tìm được một cái loại thuốc trúng đích để mà đặc trị cho cái protein đó, dẫn đến rằng là cái tỷ lệ sống sót của bệnh nhân bị cái này không còn là vấn đề. So this is a diagram, basically. So this is a tumor cell, okay? And on the surface of the tumor cell are these receptors, the HER2 receptors. And so in 20 to 30% of HER2 in breast cancers, they're amplified. There's a number that there's an increased number of these receptors on the cell surface. And when these receptors get together, they dimerize, they send signals to the cell, grow, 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 okay? So the question is, how do we stop that signaling? Thì đây là cái biểu đồ để mà cái bản đồ nhìn cho nó dễ hiểu hơn. Thì trên bề mặt của cái tế bào ung thư vú nó có những cái đốm đó là những cái protein tên là HER2. Thì khi trên những cái đốm đó nó có đó thì nó sẽ gửi những cái tín hiệu vào bên trong cái tế bào ung thư là phát triển nhanh hơn nữa. Thế khi người ta dùng được thuốc thì người ta sẽ vô hình hóa được toàn bộ cái hệ thống protein mà bao bọc xung quanh cái tế bào ung thư đó để nó không gửi tín hiệu vào bên trong để phát triển tiếp. And so basically in around 1999, they developed a drug, okay, so this is an antibody. And what it does is it's an antibody which targets, this is Herceptin, trastuzumab, which binds to the receptor here, okay? And what it does, it calls on your immune system to actually kill the cell, okay? So it causes cell death. And there are different mechanisms, but probably that's one of the most common mechanisms we know. So it's an antibody that binds to the cell and then kills the cell. Những thì cái thuốc đó nó sẽ bám vào cái protein đó và nó đưa tín hiệu vào bên trong và nó sẽ triệt tiêu được cái tế bào ung thư ở bên trong. So it was established in about 2000 to basically be used for patients with stage 4 HER2 positive breast cancer. And it was basically moved on to be used as what we call for adjuvants or after early stage breast cancer. So what was really pivotal was when it was used in the form of after early stage breast cancer was that it decreased a woman's relapse rate by 50%. I mean, that's unheard of. So the fact that we could target this pathway made a huge impact. It is now extremely rare for women with HER2 positive breast cancer to relapse. I mean, it's very small. It's like less than 10%. I wanted to tell you how potent this drug is. I had a patient who unfortunately came to me. She was probably in her 50s. She had 2 children. She had unfortunately let her cancer grow to a point where it had gone to her liver.
She had basically to the point where her liver was now shutting down because she had so much cancer in her liver. She walked in and she was jaundiced, okay? She had fluid in her belly. Now, you would think that patient probably, if not treated, would have probably died within a couple of maybe 6 weeks to 2 months. So fortunate for her, she was HER2 positive. Because of her liver function, she was, as I said, nearly to the point where her liver was basically dying. I actually started her on Herceptin, single agent Herceptin, an antibody. I started that as a weekly dose, and within 2 weeks, her jaundice had resolved. I added chemotherapy at a very low dose. That patient was able to go back to work in 2 months. You know, as medical oncologists, medical physicians, we're not like your surgeons. We know surgeons can go in and save lives, and that's what they do. That's what they do. As medical physicians, we just hope and pray that medicine we give works. But again, this woman ended up living for 2 years. She was able to take care of her children for 2 years. So again, this was one drug, made a huge difference for that woman. Và đối với cái thuốc này á, từ lúc mà có cái thuốc này á, thì cái tỷ lệ bệnh nhân mà bị có cái protein HER2 á, được chẩn đoán là có HER2 á, thì không tới 10% bệnh nhân sẽ bị tử vong, tức là nó cải thiện rất là nhiều. Thì bản thân cô Lavina thì cũng có một trường hợp bệnh nhân rất là đặc biệt, tức là bệnh nhân này khoảng 50 tuổi, có gia đình rồi và có 2 con. Bệnh nhân này khi đến với cô ấy thì đã là ung thư giai đoạn 4 và thậm chí là đã di căn sang gan rồi, ung thư vú phát triển rầm rộ và gan đã gần như ở trong cái trạng thái là suy gan, bệnh nhân vàng da vân vân và vân vân. Và khi cô và bệnh nhân này khi xác định rằng là họ có HER2 trong cái tế bào của họ thì cô cho sử dụng cái Herceptin, và trong vòng khoảng 2 tuần thì bệnh nhân hết vàng da. Sau đó là chức năng gan đã dần dần phục hồi, và sau đó cô đã cho sử dụng cái hóa chất toàn thân mà liều nhẹ, thì sau 2 tháng bệnh nhân đi làm trở lại. Nói chung là thuốc rất là có tác dụng. So I wanted to show you this because this tells you how fast we're advancing, and so I think it's exciting for me as an oncologist. So I said trastuzumab was initially approved in 1998. The pivotal trial where it was used for stage 4 breast cancer was a Slayman study in 2001. And then basically from 1998 to where we are actually in 2012, we now have 4 drugs for this cancer. Okay, so we actually have now one other antibody, and then also two different drugs, and also an oral drug. So look at the advancement in basically our science, as we've known to identify the pathogenesis of this cancer. So I'll talk to you about the other 2 drugs which have sort of made huge impacts to the HER2 breast cancer. So, as I said, so this is as we know more of this pathway, we know that this pathway actually, the HER family actually has 4 receptors, and they identified that the HER2, HER3 combination is very powerful in sending that signal to grow. So again, they said, well, how do we stop that? And so, why don't you say that part, then I'll go to the next slide. Oh, sorry. Just tell them that was in the past few years, the 4 drugs have been identified. Sorry. Thì trong vòng khoảng 12-15 năm trở lại đây á, thì từ lúc mà họ đưa ra cái dòng thuốc mà kiểm soát cái HER2 á, cho đến bây giờ thì đã có rất là nhiều phát triển, và gần đây họ đã có 4 dòng thuốc để kiểm soát cái nhóm bệnh này. Thì đây kế tiếp là cô nói đến một cái dòng thuốc khác, và khi mà ở bệnh nhân mà họ có cái protein HER2 và HER3 á, là kết hợp, thì khi những bệnh nhân này á, thì cái tỷ lệ mà ung thư mà dẫn đến tử vong ở những bệnh nhân này là rất cao. Nhưng mà với những cái nhóm thuốc mới này á, thì người ta có thể xử lý và triệt để xử lý được, dẫn đến kết quả điều trị của bệnh nhân tốt hơn rất nhiều. Go to the next slide. So what they did was developed a drug, so another antibody, which actually sits between the HER2 and HER3. Okay, so this is pertuzumab. So it prevents the HER2 and HER3 from coming together. And they continue to add the Herceptin. And based on the dual blockade of the HER2, there was definitely better effective signal blockage
You explain that part. Và đối với những bệnh nhân mà có HER2, HER3 á, thì cái tín hiệu người ta nó đưa vào bên trong tế bào ung thư á, để tăng sinh á, nó rất là mạnh. Thì với những cái dòng thuốc mới này á, họ xé được cái kết hợp giữa HER2 và HER3, dẫn đến là họ dùng cái dòng thuốc Herceptin để xử lý HER2 và một cái dòng thuốc khác để xử lý HER3 riêng biệt nhau, dẫn đến là nó phá vỡ được cái truyền tin vào bên trong và làm cắt đứt được cái giai đoạn phát triển của tế bào ung thư. So did I not do that? Okay, so one second, because I don't know where. Okay, so the other drug is actually a novel drug. So the whole concept is we normally give Herceptin in the past, and we would give chemo separately, right? So the chemotherapy would affect your other cells, right? So what if we added or combined the Herceptin and attach a chemotherapy to the Herceptin? And so that's what was developed, and it's called TDM1. So here, what it is actually the drug Herceptin, okay? And tagged to it through a linker is a chemotherapy agent. And what happens is that this then binds into the HER2 cell. It gets actually endocytosed, means it goes inside in a bubble, and then it gets released within the cell. So the chemo is not being released in the bloodstream, it's actually being released in the tumor cell. And it actually then affects and kills the tumor cell from within. Okay? Một cái dòng thuốc mới nhất á, tức là cái dòng thuốc trúng đích này, ngoài cái việc là nó cắt được cái truyền tin từ cái HER2 vào bên trong tế bào ung thư, ngoài ra nó còn đi kèm với nó là một cái bom hóa chất. Nó sẽ đưa cái bom hóa chất này vào bên trong khu vực tế bào ung thư và phá, dẫn đến là thay vì rằng là mình phải sử dụng thuốc hóa chất truyền trị liệu toàn thân thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến những tế bào lành khác. Tuy nhiên đối với cái dòng thuốc mới này thì nó đi thẳng vào tế bào ung thư và phá hủy từ đó, chứ không ảnh hưởng đến toàn thân mình. I actually wanted to get to this. So in 2000, when the initial study came of Herceptin plus chemotherapy for stage 4 cancer, the average time patient would survive was quoted about 24 months, so about 2 years, okay? So again, this idea that a stage 4 cancer is fatal in 6 months is not true, even in 2000, okay? In 2017, if you combine the dual inhibitor, pertuzumab, Herceptin, and chemotherapy, an average lifespan for a stage 4 cancer is 56 months. That's nearly 5 years. So this is where we are going. So no longer are we talking about stage 4 cancer survival 6 months. Stage 4 cancer potentially 5 years or more. So this is important, and this is not, breast cancer for the longest time was on the forefront of basically our development of new drugs. This is happening in lung cancer. Revolutionized what we can do and what we're doing with lung cancer nowadays. So this is for all cancers, that we are increasing this time survival. And the time survival and the quality of life. So I think that's very important. So basically, FDA is approved already for this regimen, and as well as for TDM1, which has been shown to be effective for patients who have progressed on Herceptin, that they can actually receive TDM1. Trước đây khi mà chưa có cái dòng thuốc HER2 á, thì bệnh nhân bị ung thư vú giai đoạn 4 á, người ta thống kê rằng là thông thường là người ta không sống quá 6 tháng. Thế nhưng mà với những cái dòng thuốc mới hiện tại bây giờ á, thì tỷ lệ thống kê đối với những bệnh nhân ung thư vú mà đã di căn á, giai đoạn 4 là ít nhất thông thường khoảng 56 tháng. 56 tháng tức là khoảng 5 năm. Dạ. Và cái hướng phát triển tốt đối với ung thư như vậy nó cũng không chỉ là xảy ra đối với chuyên ngành ung thư vú, mà nó còn xảy ra đối với những cái chuyên ngành ung thư khác, ví dụ như ung thư phổi, ung thư gan. Bây giờ bệnh nhân giai đoạn 4 họ cũng có thể sống rất là lâu. And so basically, I think we've come a long way. I think what's going to be interesting is we have 4 drugs for HER2 positive breast cancer. How do we even now? The question for us is how do we decide who gets what? And so that's what we're actually doing studies on, looking at, again, the different genes of these patients to determine
which patient gets which drugs, okay? It's also happening in the hormonal therapy, so endocrine therapy. Do all women get tamoxifen, which aromatase inhibitors? And that definitely research is going on to that. Why don't you go on to that, then I'll explain the rest. Và đối với như cô nãy trình bày, tức là có 4 cái dòng thuốc mới nhất để điều trị bệnh nhân ung thư vú, dẫn đến là cái tiên lượng bệnh của họ, cái tiên lượng điều trị của họ rất tốt. Như vậy bệnh nhân nào thì sẽ sử dụng những dòng thuốc nào? Đấy là cái câu hỏi mình cần phải trả lời. Và bây giờ cái chiều hướng phát triển tới của ung thư tức là họ sẽ đi vào cái phương pháp điều trị cá thể. Từng bệnh nhân người ta sẽ xác định được cái biểu đồ gen của bệnh nhân đó, và từ cái biểu đồ gen đó người ta sẽ có được một cái lộ trình trúng đích và hiệu quả nhất đó, và người ta tiên lượng được là cái điều trị đáp ứng như thế nào. So there's one group of breast cancers that I've not really talked about because unfortunately we still don't have sort of a very personalized treatment for it, and that's triple negative. So what if you're hormone negative and you're HER2 negative? Then all you're left with is chemotherapy. There was some consideration about 5 years ago that there was, because a lot of patients who are BRCA positive have that subtype, that pathway was important. I think the signal now in the next couple of years, which is coming out, is that potentially immunotherapy may play a role for this group of triple negative breast cancer. You go on and I'll explain to you. Và một cái hướng điều trị mới nữa đối với điều trị ung thư nói chung tức là người ta có một cái lộ trình, tức là điều trị về miễn dịch, trúng đích miễn dịch, tức là mỗi một cơ thể nó có một cái hệ thống miễn dịch để bảo vệ cơ thể mình khỏi bệnh tật, khỏi ốm đau bệnh tật. Thì mỗi người có một cái hệ thống miễn dịch và hàng rào miễn dịch khác nhau, và gần đây khoa học người ta hiểu rõ hơn được những cái vấn đề đó, và người ta sẽ có những cái lộ trình điều trị thuốc miễn dịch, và hiện tại ở Sinh người ta cũng đã điều trị cho rất là nhiều những bệnh nhân, ví dụ ung thư vú, ung thư phổi, ung thư gan là cũng sử dụng những cái dòng thuốc này, và họ không có bị tác dụng phụ nhiều của hóa chất, và bệnh nhân gần như là khỏe khoắn bình thường. So we went from chemotherapy to targeted therapy, and now the new buzzword is immunotherapy. So the whole concept of immunotherapy, which is quite interesting if you think what a cancer cell is considered to be foreign to, and how does it evade our immune system? So how, means the cancer cell is so smart that it sort of set up shields that our immune system cannot come and attack it. So we have now developed drugs which actually break that shield. So then our immune system can attack that cancer cell. And basically, it started off with melanoma. It has basically changed the paradigm for lung cancer. It hasn't picked up much in breast cancer, but there is a signal, as I said, for triple-negative breast cancer based on that the triple-negative breast cancer has a lot of antigen on their tumor surface, that it may be that the immunotherapy may work. And actually, there's a main cancer meeting in Chicago is actually this weekend, and there are a couple of papers that are going to be coming out looking at immunotherapy for triple-negative breast cancer. Then there may be some positive results, and we'll have to see. Và từ cái bài trình bày của bà Lavina thì mọi người cũng thấy được rằng là cái phác đồ điều trị ung thư trong những khoảng 20 năm trở lại đây họ có rất là nhiều thay đổi. Trước đây thì mình nghĩ rằng là ung thư là tử vong. Sau đó là người ta đã đưa ra những cái lộ trình, ví dụ như điều trị về phẫu thuật này, hóa chất này. Sau đó nó có những cái phát triển mới hơn, ví dụ như là điều trị trúng đích. Và cái trào lưu mới đây nhất thì là gọi là điều trị miễn dịch, điều trị bằng miễn dịch. Thì mọi người cũng biết rằng là ai cũng có cái người bình thường khỏe mạnh thì sẽ có cái hệ thống hàng rào miễn dịch của mình, và với cái hàng rào miễn dịch đó thì bạch cầu sẽ giúp mình chống được, ví dụ như cảm cúm rồi ốm đau bệnh tật là này kia mình sẽ có thể chống được. Thế thì tại sao, câu hỏi đặt ra là tại sao một người với hệ thống miễn dịch bình thường, tại sao người ta không nhìn thấy tế bào ung thư trong cơ thể mình, tại sao cơ thể mình không đi giết những cái tế bào ung thư đó, vì nó là những cái mà tế bào lạ và nó không giống một cái quy trình chuẩn của cơ thể. Tại sao họ lại tế bào, cái miễn dịch của mình không đi tìm để tiêu diệt được? Thì đối với tế bào ung thư nó có một cái hệ thống hàng rào bảo vệ rất là thông minh, và nó có thể trốn tránh được cái hệ miễn dịch của mình. Thì cái lộ trình điều trị về miễn dịch bây giờ người ta giúp được người ta phá vỡ được cái hàng rào mà bảo vệ đó, dẫn đến rằng là người ta hiểu rõ hơn là có thể tiếp cận được cái tế bào ung thư bằng cái lộ pháp miễn dịch như thế nào.
Okay, I apologize. I think I went way beyond. I think I was talked for too long. But again, thank you. It was a lot to cover. But anyway, if any questions, let me know. Thank you. Xin cảm ơn mọi người. Mọi người có câu hỏi gì có thể đặt trực tiếp với và bác ấy sẽ trả lời ạ. So I can take any questions, from the public, from anybody. Yeah. So. Bác sĩ Lavina đã có cung cấp cho chúng ta những thông tin rất là chi tiết và cụ thể về các phương pháp tầm soát cũng như là các phương pháp điều trị mới nhất căn bệnh ung thư vú hiện nay. Và chắc hẳn là Thảo Vi thấy là các cô chú, các anh chị cũng đã lắng nghe rất là chăm chú và có ghi chép rất là cụ thể, thì chắc chắn là các cô chú cũng đã có những cái thông tin mà mình đang muốn tìm về căn bệnh ung thư vú rồi, phải không ạ? Và nếu như các cô chú, các anh chị có những cái câu hỏi nào mà cụ thể hơn về những cái trường hợp mà mình hoặc là những người thân trong gia đình mắc phải mà muốn được bác sĩ Lavina tư vấn trong ngày hôm nay, thì có thể đưa tay lên để gửi những câu hỏi đó đến cho bác sĩ ạ. Dạ, vâng, Thảo Vi xin mời chị ạ. Dạ thưa bác sĩ, là em có một câu hỏi như thế này. Tại vì mẹ em hiện tại là vừa mới phát hiện là cũng bị ung thư vú. Thì hiện tại mẹ đang điều trị ở bệnh viện ung bướu của thành phố. Dạ. Thì vừa mới làm phẫu thuật cắt bỏ cái mô vú 4 ngày trước. Cắt bỏ toàn bộ một bên ạ? Dạ đúng rồi, và tái tạo lại từ cái mô mỡ của lưng. Dạ. Và hiện tại thì mẹ đang đợi cái phác đồ điều trị là có cần phải hóa trị hay là xạ trị như thế nào hay không. Thì gia đình cũng rất là băn khoăn, tại vì biết những cái tác dụng phụ mà từ cái quá trình hóa trị. Thì em... No, it's okay. Don't worry. It's okay. Say some more. No worries, no worries. Take your time. Dạ. Thì em muốn biết được là mình có những cái phương pháp nào á, có thể là để giảm bớt những cái tác dụng phụ nếu mà phải áp dụng hóa trị hoặc là xạ trị. Yeah. Cảm ơn ạ. So I know it's very difficult, and especially being a daughter, it's so hard. My mother is a breast cancer survivor as well, so I actually know what you're going through. I think it really depends on the type of breast cancer she had, like I told you, and it depends on what drugs we decide to give her. In terms of the side effects for chemotherapy, so everybody gets worried about the nausea, right? There are adequate medications for nausea that will be given to the patient before and after. And in terms of if there's risk for low blood counts, we give patients injections to make sure that the counts don't drop. So it is, with all of those, it's what we call supportive treatment, okay? That we are able to get through the woman through her treatment. So it really depends on, the type of breast cancer she has. And so that will determine. Unfortunately, the hair loss is going to happen. But the hair loss, as I tell everybody, it's only temporary, okay? Most women will have their hair come back within 4 to 6 months after stopping. Again, like I explained to you, most women are able to go back to what they were before their surgery within about 6 months after completing chemotherapy. So it is that short term. Life is a bit difficult, absolutely. It's a bit for the whole family. But you're able to get through it. There's a light at the end of that road, and there's a way to move forward and move on, and just forget what happened. Okay? Cô nói rằng là cô hiểu được là cái khó khăn của chị cũng như là cái tình cảm của chị với mẹ.
trong cái giai đoạn này. Thì bản thân cô ấy cũng là đã có mẹ bị ung thư vú, nên là cô rất là hiểu. Thì nói chung là để có một cái trả lời chính xác cho cái câu hỏi của chị thì cũng rất khó, bởi vì bác sĩ cũng không hiểu được rằng là giai đoạn của mẹ chị là giai đoạn nào, tế bào ung thư của mẹ chị giải phẫu bệnh đưa ra rằng là như thế nào. Tuy nhiên á, một cái câu trả lời chung tức là điều trị hóa chất nói chung ấy, thì sẽ có những cái tác dụng phụ, và chủ yếu tác dụng phụ chính thứ nhất là rụng tóc. Thì cái rụng tóc đấy nó cũng chỉ là tạm thời, và thông thường bệnh nhân sẽ mọc tóc trở lại từ 4 cho đến 6 tháng sau khi mà ngưng hóa chất. Và cái khó khăn thì cũng chỉ là trong vòng là 6 tháng khi mà mình hóa chất thôi. Sau đó thì cuộc sống sẽ trở về lại bình thường. Cái khó khăn thứ hai tức là mình cảm thấy rất là buồn nôn trong cái quá trình mà điều trị hóa chất. Thì cái buồn nôn đó thì cũng có rất là nhiều những cái dòng thuốc hỗ trợ để mà giúp bệnh nhân trước khi điều trị hóa chất có thể uống thuốc chống nôn, trong cái quá trình điều trị hóa chất cũng có thể uống thuốc chống nôn, và sau cái đó, và nó có những cái dòng thuốc khác nhau để sử dụng vào những thời điểm khác nhau. Thì cái đó chị có thể hỏi bác sĩ chuyên ngành, và tùy vào cái dòng thuốc hóa chất người ta sử dụng cho mình ấy, thì mình sẽ có những cái thuốc đi kèm để hỗ trợ bệnh nhân trong cái quá trình điều trị để giảm cái tác dụng phụ. Vấn đề thứ tiếp theo tức là trong cái quá trình mà điều trị hóa chất ấy, vì đưa hóa chất vào người ấy, thì là cái chỉ số máu của mình nó sẽ rớt, tất cả hồng cầu, bạch cầu, tiểu cầu nó sẽ rớt. Thì và cái quan tâm nhất á, là cái quan tâm về bạch cầu, từ vì bạch cầu nó rớt thì dẫn đến là cái bệnh nhân dễ bị ốm và cảm cúm, dễ bị nhiễm trùng, vân vân. Thì tùy vào cái chỉ số rớt thì bác sĩ điều trị sẽ có thể cho chị trích những cái thuốc để mà kích bạch cầu. Thì cái đó chị sẽ trao đổi kỹ thêm với cả bác sĩ điều trị cho mình để đưa ra một cái phác đồ phù hợp. Và nếu mà chị muốn có một cái trao đổi cụ thể hơn thì khi mà chị biết được rằng là mẹ chị có cái tế bào ung thư như thế nào, chị có thể gửi thư cho bác sĩ có thể giúp chị trả lời cái chuyện đó. Cũng không nhất thiết là chị phải sang sinh, tùy vào cái điều kiện kinh tế của mỗi gia đình. Dạ, bác sĩ, phó giáo sư tiến sĩ Bùi Chí Viết cũng có bổ sung thêm về vấn đề của câu hỏi mà khán giả vừa hỏi ạ. Thưa phó giáo sư Lavina, thưa tất cả các thầy cô và các quý đồng nghiệp, phải nói là rất là cảm ơn cái câu hỏi của em vừa rồi. Thì rõ ràng là có những cái điều, có những cái chi tiết ấy, thì cũng cần biết thêm, ví dụ như là về tuổi này. Đó. Thì cái giai đoạn thì cái phần trả lời của bà Lavina đã nói rồi. Thì cái này chúng ta với cái độ tuổi. Nhưng mà tuy nhiên thì dù sao đi nữa, nhìn một cái bối cảnh chung á, với trường hợp của người nhà em đó được phẫu thuật ngay từ đầu, thì phải nói là nếu mà như vậy thì có thể ước đoán rằng nó là ở cái giai đoạn còn sớm, tức là mình can thiệp phẫu thuật ngay từ đầu. Tại vì trong cái điều trị ung thư tuyến vú thì như quý cô bác cũng đã nghe bà Lavina trình bày rồi đó, tức là chúng ta có thể phối hợp nhiều cái phương thức điều trị lại với nhau. Đó. Thêm một cái nữa là khi mà đoạn nhũ và tái tạo ngay, tức là cũng là ở giai đoạn mà tôi nghĩ rằng đây là giai đoạn sớm, thì các bác sĩ đã quyết định tái tạo ngay, bởi vì khi mà mình có thể tái tạo ngay tuyến vú mà ở cái giai đoạn mà vú nó quá lớn thì cái khả năng của bệnh nó có thể là nó tái phát lại, cho nên là không thể là mà phải làm cái tái tạo ngay một lần hay là ngay thì đầu. Tại trong tái tạo mình có thể tái tạo trì hoãn được, tức là sau một cái liệu trình điều trị xong rồi mình tái tạo lại tuyến vú cũng được. Thì cái đó là một trong cái điều mà với câu hỏi của em thì tôi thấy là có thể cái này trường hợp này là nó là cái giai đoạn cũng là sớm. Và cái mà cần biết nữa thì trong cái điều trị ung thư vú, giờ cô bác và các anh chị biết là cái điều trị của mình nó không phải là dựa vào chỉ là cái mô học. Nếu mà nói mô học thì lát nữa tiến sĩ Thảo có thể là cũng sẽ có cái bổ sung thêm về, đây là chuyên gia về bệnh học. Đó thì không phải là dựa vào mô học, không phải dựa vào giai đoạn nữa, mà dựa vào các cái thụ thể. Ví dụ như là mình nghe nói nhiều là cả nãy giờ nói là cái ER đó, tức là Brca thực thu. Thì mỗi người mình điều trị sẽ dựa vào những cái đó, cái chỉ số đó. Khi mà mình làm cái đó, cái kết quả như thế nào, dương tính, âm tính như thế nào thì nó chia ra trong ung thư vú thì nó chia ra 4 nhóm. Ở đây thì cũng không có thời gian để nói nhiều. Thì tùy theo đó mình mới điều trị theo các cái kết quả, mình lấy từ cái mẫu vú mà mình thử.
Và như vậy thì nó sẽ điều trị dựa vào kết quả của giải phẫu bệnh về mặt bệnh học, như là chỗ tiến sĩ Thảo sẽ đọc. Thì như vậy là mình mới gọi là cá thể hóa trong điều trị ung thư, tức là mỗi một người thì có thể có cái biểu hiện của cái kiểu hình, kiểu gen nó khác nhau, cho nên là cái điều trị cũng phải chọn lựa khác nhau, chứ không thể nào áp dụng một công thức cho chung tất cả. Đó thì một số những cái về chuyên môn như vậy. Rồi còn cái đúng là rõ ràng là tâm lý là khi cái người bệnh mà phải hóa trị đó thì họ sợ nhất là gì? Rụng tóc đến mức độ là họ hoảng hốt luôn. Nhiều khi sáng dậy là chảy đầu cái là nó đi xuống nguyên một chùm tóc và nó lõm nguyên cái vùng tóc luôn. Cho nên là trước khi hóa trị thì các thầy thuốc bao giờ cũng giải thích cho người bệnh là một, mình có thể cắt hay là mình cạo cái tóc nó đi rồi mình làm lại một cái tóc giả. Và khi hóa trị thì tất cả tóc nó rụng hết, thì mình đổi cái tóc giả khi mình đi ra ngoài bằng chính cái tóc của mình thì nó cũng an tâm hơn. Thì tôi nghĩ đó là một trong những cái mình có thể là tự mình vấn an về mặt tâm lý đối với mình được. Rồi một số tác dụng phụ khác, nôn ói, rồi viêm loét miệng, tiêu chảy vân vân, thì chúng ta phải chú ý tới cái chế độ ăn, phải thay đổi cái chế độ ăn sao cho nó phù hợp. Rồi nước phải bổ sung đầy đủ để chống lại những cái tác dụng phụ của cái hóa trị. Đó thì cái đó là cũng thêm một số những cái để bổ sung thêm. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn những chia sẻ rất là thiết thực của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Chí Viết ạ. Cũng sẵn về cái phần mà bác sĩ vừa tư vấn về chế độ dinh dưỡng đối với bệnh nhân đang điều trị bệnh ung thư vú thì chúng tôi cũng đã nhận được một câu hỏi từ khán giả đang theo dõi trực tiếp trên trang fanpage của Bệnh viện Quốc tế City. Đó là đối với bệnh nhân đang điều trị bệnh ung thư vú thì chúng ta có những cái lời khuyên gì đối với chế độ dinh dưỡng cũng như là sinh hoạt cho bệnh nhân ạ? Mình có cần kiêng ăn những loại thực phẩm gì và nên bổ sung những loại thực phẩm gì ạ? Và xin được mời bác sĩ Lavina có thể trả lời câu hỏi này ạ. So that's the always common question, right? What do I eat? What can I eat? What can I not eat? Is always the big question. Again, you know, I believe in science and I believe in data. I think what we know is that from the Western science, from Western medicine and from basically science, during treatment and during chemotherapy, most of us will say you do not change your diet. I mean, you eat a healthy lifestyle diet, which I just mentioned. I always make a point to women who go on chemotherapy is hydration probably is your key. You should at least drink 2 liters of fluids a day or more. Especially the first week after chemo, the first 10 days after chemo, that's when the side effects are the worst. Most women will have a difficulty in sort of consuming the 3 meals. It's going to be difficult. So I always tell them to do like 6 meals a day, a very small, like every 2 hours, put something in your mouth, keep hydrated. If you do those 2 things, you will get through the 1 week or 10 days, which is the worst for most of the 3-week chemotherapy regimens. In terms of what to, like, is there something that you should not eat? Again, in my practice, and there may be some cultural issues where people don't eat or don't do certain things, I actually want women to eat. And because to me, I always tell them, it's not like you're going to eat like, you know, your fried noodles. You're not going to eat like 3 big packets in a day. I mean, if it's just for a few spoonfuls, I mean, why would you abstain from not doing that? So I think if you eat a good, sort of again, this low fat, low sugar, hydrate yourself, vegetables, you can decide. I think white meat is probably better than red meat. I mean, those are things. But the main thing is while you're on treatment, you should keep yourself nutritious. If you want to do, some women, just as I said, they may not take enough calories, so they may just take a bit of congee here and there. If you want to do some supplements, like protein supplements like Ensure or something like that, you could. But again, I think hydration is the key. Hydration and for the first 1 week to 10 days. We'll do that for chemo, then I'll talk to you about after chemo. Thì hầu hết bệnh nhân điều trị với cô bao giờ cũng sẽ hỏi rằng là nên ăn gì và nên tránh ăn gì. Thì cái câu trả lời nhìn chung á, và cô tin tưởng rằng là cô tin vào khoa học và tin vào những cái
những cái data thống kê, thì cái gì nó phải cụ thể như thế thì nó sẽ tốt hơn. Thì cô nói rằng là nên, thứ nhất là trong vòng 6 cho đến 10 ngày đầu sau hóa chất thì là cái giai đoạn khó khăn nhất đối với bệnh nhân. Thông thường bệnh nhân sẽ không thấy muốn ăn. Tuy nhiên rằng là cứ nên cố gắng là giữ cái chế độ ăn của mình như bình thường. Tại vì như bình thường thì nó sẽ dễ với mình ăn hơn. Chứ nếu mình thay đổi cái gì quá đột ngột thì nó sẽ không tốt, và như vậy mình sẽ không dung nạp đủ năng lượng và nó sẽ không tốt cho mình. Vấn đề thứ hai tức là không hẳn là kiêng thịt đỏ vân vân và vân vân, nhưng mà nói chung là mình tránh mỡ, tránh ăn rau sống, tránh ăn quá nhiều đồ ngọt vân vân và vân vân, và mình ăn dung hòa. Nên uống nhiều nước để mà mình có nhiều nước vân vân và vân vân. Và nếu như mình không ăn được một bữa no như bình thường mình vẫn ăn thì mình có thể ăn 6 bữa, cứ khoảng 2 tiếng gì đó mình lại ăn một cái gì nhẹ nhẹ để đủ dinh dưỡng cho mình. And then for after chemotherapy, so once you've done your treatment, again, this whole thing is how do I make sure this cancer never comes back? How do I decrease my chance of this cancer to come back? And it goes back to the same thing as prevention. There are certain things you can control and certain things you cannot control. Hopefully with the chemotherapy, the treatment of hormonal therapy, that will decrease the chance of your relapse. We know by, again, evidence-based medicine that probably the number one factor, again, is physical exercise. Physical exercise has actually, they've been shown that physical exercise and activity decreases a woman's chance for recurrence. So I think that is the key. And now actually at Johns Hopkins in the US, they're actually doing investigations and actually putting it part of their actually a research protocol where they're looking at this cohorts of women who exercise, women who don't exercise, actually checking blood levels of estrogen and other markers to see how they actually trend to give us a better idea about the impact of exercise for ineffective recurrence. Và cái vế thứ hai của cái việc là chế độ ăn, tức là chế độ ăn sau khi điều trị ung thư á, thì như thế nào? Cô tin rằng là ăn một chế độ ăn bình thường á, là sẽ tốt cho mình, và giữ một cái lịch hoạt động rất là năng động. Có thể hoạt động thêm thể dục thể thao vân vân và vân vân. Và một cái điểm lưu ý tức là trong cái quá trình điều trị, vì mình điều trị hóa chất chẳng hạn, thì cái chỉ số máu của mình nó sẽ rớt, và như vậy thì tránh ăn đồ sống. Ví dụ vì đồ sống là nó có cái nguy cơ là có những cái nhiễm khuẩn vân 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 vân. Và khi mà mình miễn dịch của mình thấp như vậy á, thì cái nguy cơ là mình dễ bị nhiễm trùng hoặc là mình bị chảy vân vân và vân vân, và nó sẽ ảnh hưởng đến cái quá trình điều trị. Và về hiện tại ở bên Mỹ, ở Johns Hopkins ở Mỹ thì họ đang làm một cái nghiên cứu, tức là đối với bệnh nhân mà có một cái lịch sinh hoạt thể dục thể thao lành mạnh, thì và một nhóm bệnh nhân là không hoạt động thể dục thể thao, thì cái tỷ lệ mà bị ung thư tái phát ở hai nhóm bệnh này như thế nào. Thì trong một thời gian tới nữa thì mình sẽ hy vọng là sẽ có một cái thông tin mang tính là khoa học hơn, đầy đủ hơn để cập nhật tất cả mọi người. Dạ vâng, xin cảm ơn bác sĩ Lavina. Và cũng có một câu hỏi từ bạn tên là Jack Trần gửi về cho chương trình của chúng ta thông qua chương trình livestream trên trang fanpage. Gia đình mình không có tiền căn ung thư vú, nhưng cho mình hỏi là dùng thuốc tránh thai khoảng bao nhiêu năm là ngưng thuốc hay là sử dụng lâu dài được ạ? Cái này thì bác sĩ cũng đã chia sẻ lần đầu rồi, thì mình có thể trả lời cụ thể cho bạn được không ạ? Okay, she said that she don't have breast cancer history, but she is using oral contraceptive pill. So in her case, with family history, no family history of cancer, how long she should be using for? Yeah, so it depends on the type of oral contraceptive pill she has. If she is using sort of something which is just the single, like a progesterone base, then probably she can be on it for a couple of years. I think the shorter the better in terms of you're using the dual in that sense. Như cô cũng có nói rằng là có nhiều cái dòng thuốc tránh thai á, thì nên dùng cái loại một dòng progesterone. Thì nếu mà dùng cái loại một dòng đó thì nó sẽ tốt hơn và có thể dùng được vài năm. Và nhìn chung thì nếu mà càng dùng ngắn thì càng tốt. The big thing that you need to know is once you stop, and then after, if you stop taking it for 3 to 5 years, your risk actually comes back down to normal. So again, I guess my take is the shorter the better
in that sense. Because once you stop taking the medicine, over 3 to 5 years, if you don't take any more, then your risk is back to normal, your risk of breast cancer. Và một khi mình ngừng cái thuốc sử dụng thuốc tránh thai viên á, thì sau khoảng 3 đến 5 năm á, thì cái nguy cơ rủi ro của mình về trở lại như ban đầu. Do vậy thì là nếu mình dùng càng ngắn thì nó sẽ càng tốt, có lợi hơn cho bệnh nhân. Xin cảm ơn bác sĩ. Và còn một câu hỏi nữa của bạn Facebook tên là Sơn Nhung. Bạn hỏi là em năm nay 23 tuổi, có một khối u nhỏ bên vú trái cách đây 3 năm. Xét nghiệm sinh thiết là u lành và đã trích ra cách đây 2 tháng. Em muốn hỏi là sau khi trích u xơ ra thì nó có tái phát hay không? Và nên ăn uống sinh hoạt như thế nào để có thể hạn chế khối u tái phát ạ? Yes. Okay. It's probably a fibroadenoma, which is very common in young women, and some women are prone to it. A lot of times, actually, people don't take it out. It varies. If she's 23, it's a bit of a thing. There is nothing you can eat per se. I think sometimes if there's a lot of pain, they can give you some supplements for the pain, but it is just the nature of that patient, the person, and she just probably has to be followed by the surgeon or whoever her doctor is. Đối với những bệnh nhân mà có u xơ tuyến vú như vậy á, thì thông thường thì cũng không nhất thiết là phải lấy ra, có thể theo dõi, và trong ở một số bệnh nhân thì thậm chí người ta còn có ngực lổn nhổn cơ. Thì tùy vào quyết định của phẫu thuật viên là có lấy ra hay không lấy ra. Thì sau khi nếu mà lấy ra thì trong một thời gian đầu có thể là bị đau và cũng vẫn có thể là vẫn có tái phát như thường. Thì cái đó thì có thể theo dõi trực tiếp với phẫu thuật viên của mình. Và có một câu hỏi thì đã đi chuyên sâu hơn về cái vấn đề điều trị ung thư vú của bạn tên là Hoài Thanh Huỳnh Võ. Bạn hỏi là Việt Nam mình đã làm được biểu đồ gen chưa, hoặc là gửi mẫu đi đâu, do hiện tại sau khi mổ giải phẫu bệnh chỉ trả lời là ung thư vú, phẫu thuật viên và bác sĩ ung thư cũng chỉ dựa vào giai đoạn TNM để quyết định hóa trị hay theo dõi. Phần này thì dạ không biết là ai có thể dạ vâng ạ, mời cô Thảo có thể. Yes, I know. Good. Dạ, xin chào tất cả quý cô, quý chị. Riêng về cái giải phẫu bệnh ở Việt Nam mình á, thì hiện tại bây giờ có rất nhiều bệnh viện đã thực hiện được. Có nghĩa giải phẫu bệnh là cái gì? Cái bướu sau khi lấy ra khỏi cái người của người bệnh nhân thì cái bướu đó được gửi về một cái trung tâm giải phẫu bệnh, và cái mẫu đó được cắt ra và được xem với kính hiển vi để xác định cái tế bào bướu đó là ác nhiều hay ác ít. Và để mà điều trị được như cô Lavina nói đó, thì trong đó mình sẽ có cái dùng cái hóa chất hoặc là dùng những cái thuốc mà chỉ đặc trị cho cái tế bào ung thư nó có thôi, thì giải phẫu bệnh Việt Nam đã làm được. Có nghĩa là mình sẽ xác định được chính xác tế bào bướu đó mang cái đặc tính sinh học gì để mình dùng cái thuốc cho nó phù hợp. Thì ở Việt Nam thì về cái protein đó, như bạn hồi nãy mà xung quanh cái tế bào bướu đó, thì mình xác định được 4 cái dấu ấn rất là chính xác để dùng thuốc. Tuy nhiên làm cái khảo sát toàn bộ cái gen, có nghĩa là những cái đột biến gen trong cái bướu đó, thì ở Việt Nam chỉ có một vài trung tâm làm thôi, nó chưa có đại trà. Dạ, cái máy thì ở ung bướu có, nhưng mà cho em hỏi lại là ở đó mình làm chưa anh ha? Dạ chưa. Thì ở Việt Nam, ở phía Nam này thì có 2 cái trung tâm lớn để làm, đó là Đại học Y Dược với ung bướu, là hai cái nơi điều trị ung thư vú nhiều thì chưa có làm. Dạ. Xin cho hỏi thêm là bây giờ xét nghiệm máu là có thể phát hiện sớm được không? Bây giờ nếu mà xét nghiệm máu có thể coi như là để tầm soát được cái ung thư vú sớm, để có gì mình biết mình điều trị sớm chứ. Dạ, cái này nó
Chút xíu em có thể trả lời cho chị, nhưng mà để mời cô trả lời trước đi. Yeah. So we will hopefully get there. The question is, how do you now? Is there ways to follow patients through the blood? It's what we call liquid biopsies. And the question is, do you have to wait for recurrence to occur and then check tissue? So there is now technology which is looking at specific DNA from the tumor in the bloodstream. Okay, it's still in research. It's still under investigation. And so even at Hopkins in Baltimore, where actually one of the main scientists there, it's called it's tumor DNA. And what they're looking at, we actually sent some of our samples over to Hopkins, and we had a whole slew of women, and we said we had women who had breast cancer and were followed through the years, and the question was, could you check or could you identify this circulating tumor DNA in their bloodstream, and could then that predict for relapse? That study is still underway, but probably that's where we're heading in that sense, because right now, for women who've had breast cancer, we cannot predict who's going to relapse. So that's the next technology. So I'll let Jenny explain that part, and then I'll talk to you about screening, because probably it has to do. Đấy có lẽ là cái hướng sắp tới của khoa học, tức là người ta sẽ thử máu ở bệnh nhân và người ta sẽ xác định được rằng là có cái nguy cơ ung thư vú hay không. Chứ còn tại thời điểm hiện tại thì thông thường người ta vẫn phải đợi được rằng là tầm soát bệnh nhân để xem rằng là khi nào cái khối u nó hình thành ở giai đoạn sớm và can thiệp nó ở giai đoạn sớm. Chứ hiện tại ở bên Mỹ, tại Johns Hopkins là một cái trung tâm ung thư hàng đầu của Mỹ, và ở Mỹ thì có khoảng 45 trung tâm ung thư mà được FDA công nhận. Thì Johns Hopkins là ở cái trung tâm ung thư Johns Hopkins tại Mỹ thì là cái trung tâm mà duy nhất về ung thư được coi là trung tâm ung thư toàn diện, tại vì họ làm nghiên cứu rất là nhiều. Thì ở đây họ cũng đang có một cái nghiên cứu, tức là xác định được rằng là cái ADN của cái tế bào ung thư đó, thì từ đó là xem rằng là cái ADN đấy nó có thể hiện ở trên máu của bệnh nhân hay không. Thì chắc cũng phải có một thời gian nữa. Chị cũng thấy rằng là từ lúc mà người ta phát hiện ra thuốc mà có thể sử dụng được cho đến lúc mà người ta có thể thành được một cái hướng điều trị lộ trình chuẩn ở tất cả các nước thì cũng phải mất mười mấy năm. Thì hy vọng là sắp tới có thể nhanh hơn, nhưng chắc cũng phải ít nhất cả chục năm nữa mới có hướng điều trị mới. Unfortunately, for patients who do not have a diagnosis for cancer, we just don't have the technology to do that yet, to identify markers which can look at the risk for that patient to develop cancer, maybe in the future. I think what we need to do is identify and understand how to use these markers for patients with cancer first, and then maybe we can go back and sort of look at that. Và cái nghiên cứu của họ thì cũng chủ yếu là dành cho những bệnh nhân đã được chẩn đoán ung thư rồi, và từ đó người ta xem rằng là cái nguy cơ tái phát ra sao, và để một cái hướng tiếp tới, tức là dùng những cái dấu ấn đó ở trên máu chẳng hạn để xác định ở những bệnh nhân bình thường, thì nó lại còn là một cái hướng xa vời nữa. Dạ vâng, xin cảm ơn bác sĩ và chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo từ chị khán giả đó. Em có hai câu hỏi muốn hỏi bác sĩ. Câu đầu tiên là trong bài giảng bác sĩ có đề cập là ở Mỹ đối với người phụ nữ mà có mô vú đặc thì phải thông báo cho bác sĩ của mình. Thì tại vì khi mà chụp nhũ ảnh thì người phụ nữ có mô vú đặc khó phát hiện cái tổn thương. Vậy thì làm sao mà mình biết được là mình có mô vú đặc? Và câu hỏi thứ hai đó là theo khuyến nghị của Hiệp hội Ung thư của Mỹ là đối với phụ nữ mà trên 40 tuổi thì mình phải tự khám và chụp nhũ ảnh. Thì với người phụ nữ có mô vú đặc thì cái việc mà chụp nhũ ảnh nó có hiệu quả hay không? Và họ phải kết hợp thêm cái xét nghiệm lâm sàng nào? Và như bác sĩ có chia sẻ là có tomo, mammography, MRI và siêu âm, thì cái xét nghiệm nào
thì vừa có giá trị kinh tế là tiết kiệm và nó tăng cái khả năng phát hiện ung thư sớm. Yeah. So the issue about dense breast is actually breast density is actually relative. The controversy is relatively new. So the American guidelines and in terms of the radiology reading, they will measure how much how dense the breasts are. I think from the recent literature, it is suggested that if you have dense breasts, then at that point it's a decision with the surgeon or the oncologist to either add something beyond mammogram, okay? Whether we use ultrasound or whether we use MRI breast, I think that which one is better, I don't think we know yet. But I think the recommendation that mammogram alone or 2D mammography is probably not enough, and that you have to do ultrasound, add ultrasound or add MRI. Hiện tại thì họ vẫn chưa có một cái khuyến cáo cụ thể là đối với những bệnh nhân mà mô ngực nó chắc á, thì nên như thế nào. Nhưng họ biết chắc chắn rằng là đối với những bệnh nhân mà mô ngực chắc thì thường là cái hình ảnh ở nhũ ảnh, đặc biệt là nhũ ảnh 2D á, 2 chiều á, nó sẽ không được rõ. Thì ở những bệnh nhân này thì mình tự nên trao đổi với cả phẫu thuật viên cũng như là bác sĩ chụp hình ảnh của mình để xác định xem rằng là cái hình ảnh ở trên nhũ ảnh đã đủ nét hay chưa. Vấn đề thứ hai nữa rằng là cũng có thể là sử dụng chụp nhũ ảnh 3 chiều thay vì là 2 chiều, đồng thời kết hợp với siêu âm và cộng hưởng từ. Thì cái quyết định nó phụ thuộc vào cái hình ảnh mà mình chụp được trên nhũ ảnh để phẫu thuật viên cũng như là cái bác sĩ chụp hình ảnh á cho thấy rằng là đã tối ưu hay chưa. Chứ không có một cái hướng dẫn cụ thể là sờ nắn cảm thấy như thế nào, là cứng hay mềm. My sense is that, MRI is one very expensive. I also think MRI is, if you're going to get MRIs, you should make sure that the radiologist who's reading it is experienced to read MRI breast, because those are very specialized physicians. So maybe the simplest thing would be an ultrasound, which is cheaper and more easier to do in a place where there isn't insurance or there's insurance coverage for patients. I would suggest something like that. Và vấn đề rằng là vì là tầm soát, nếu mà mình tầm soát mà mình dùng chụp cộng hưởng từ á, thì tương đối là đắt đỏ để mà mình có thể làm thường xuyên, và trên một cái diện cộng đồng rộng chẳng hạn thì không thể là một cái tầm soát chung được, một cái chỉ tiêu chung được. Do vậy á, cô nói rằng là, và đặc biệt rằng là vì rằng là MRI mà đối với cái mô vú á, cái hình ảnh nó rất là nét và nó quá nhạy, dẫn đến rằng là cái bác sĩ mà chụp hình ảnh và đọc hình ảnh cho mình phải là một người rất là có kinh nghiệm trong vấn đề chẩn đoán và chụp hình vú, thì cái đọc đó nó mới chính xác. Còn nếu không, vì nó quá nhạy như vậy, thành ra là phản tác dụng và cái gì cũng thành ra là nghi ngờ. Do vậy cô nói là tốt nhất và có lẽ là hữu ích nhất, rẻ nhất, kinh tế nhất thì sẽ là siêu âm. Dạ vâng, và đó cũng là một... Dạ vâng ạ, xin mời bà hãy đặt câu hỏi ạ. Dạ, kính chào bác sĩ. Tôi có cái kinh nghiệm về bản thân khi mà đi chẩn đoán về bệnh ung thư. Dạ, tôi thấy là cái ngày năm tôi 50 tuổi thì kiểm tra sức khỏe hàng năm đó, thì bác sĩ khi mà siêu âm đó thì lúc đó là siêu âm màu ít có lắm mà siêu âm đen trắng. Thành thử ra bác sĩ nói là ở Hòa Hảo đó nói là tôi có một cái chấm đen ở trên ngực mà bây giờ chưa có xác định được nó là cái loại gì. Thành thử ra hẹn tôi 1 tháng sau để mà siêu âm màu để mà xác định. Thì lúc đó là tôi cũng lo lắng, tôi không có chờ được 1 tháng đâu là tôi mới đi siêu âm màu. Dạ thì tôi suy nghĩ không có đi nơi khác mà cứ qua ung bướu để mà xác định rõ cái chuyên khoa. Rồi bác sĩ ở đó tôi nhớ là bác sĩ Võ Kim Quốc á, mới siêu âm thì xong rồi bác sĩ nói với tôi: sao chị hay vậy, nó có chút xíu mà nó là thứ thiệt đó, mà chị phát hiện sớm vậy là tốt lắm. Bà mới hỏi tôi là có đồng ý mổ không, bà giới thiệu bác sĩ mổ cho tôi. Thì lúc đó tôi về tôi khóc.
Dạ tôi sợ lắm, tôi đi trên đường về tôi khóc suốt đường luôn. Đấy, tôi về tôi suy nghĩ bây giờ tôi phải đi tìm một bác sĩ khác nữa. Thì cái bác sĩ lúc đó là ông Nguyễn Chấn Hùng, là nổi tiếng về ung thư. Tôi mới mang hết hồ sơ tới cho bác sĩ coi. Là ông mới khám lâm sàng cho tôi. Ông mới nói tôi: bà mổ gì? Mổ ở đâu? Bà đâu có bị gì đâu. Thì lúc đó tôi nghe tôi mừng, nhưng mà tôi lại lo. Tại vì tôi mới nói với ông, tôi hỏi đi hỏi lại. Thì ông giận tôi, ông nói tôi là không tin ông, cứ hỏi đi hỏi lại. Thì tôi mới giải thích với ông là tại vì bác sĩ ở bên ung bướu nói là cái vết đó nó rất nhỏ, nên tôi nghĩ là bác sĩ khám lâm sàng bằng tay thì không thế nào khám phá được, trong khi đó máy thì nó phát hiện rõ. Nên tôi mới giải thích vậy, tôi mới xin lỗi ông là tôi làm ông phật ý. Thì ông suy nghĩ lại, lúc đó bà vợ ông ở dưới bếp á, nghe ông to tiếng với tôi, bà cũng đi lên bà coi cái gì. Thì không biết hai ông bà trao đổi sao đó, ông mới viết cho tôi một cái thơ. Ông gửi tôi qua bệnh viện ung bướu để theo dõi cho tôi. Thì cứ mỗi tháng tôi qua ung bướu tôi theo dõi. Thì 6 tháng thì bác sĩ đề nghị tôi là thôi bây giờ chọc để làm sinh thiết. Thì làm sinh thiết thì tôi nhớ là lúc đó cái kết quả sinh thiết có tiến sĩ Nguyễn Sàm Nam đó là xác nhận là tôi không có tế bào ung thư. Nhưng mà tôi về tôi cũng lo lắm, tôi cứ đi kiểm tra mấy năm liền. Rồi khi mà tại vì do cái lúc mà làm sinh thiết đó nó mất cái vết đen đó đi, nên sau này siêu âm nó không có vết gì nữa hết, là tôi bỏ luôn tới bây giờ. Thành thử ra cái giai đoạn chẩn đoán nó rất quan trọng, mà nó ảnh hưởng tới vấn đề tâm lý của bệnh nhân đó. Dạ. Cảm ơn những chia sẻ rất là hữu ích của bà và chúc bà thật nhiều sức khỏe ạ. Dạ vâng ạ. Thưa quý vị, như chia sẻ của quý vị khán giả vừa rồi, chúng ta có thể thấy rằng cái việc mà tự chẩn đoán cũng như là tự tầm soát căn bệnh ung thư vú rất là quan trọng, và khi mà có những cái biểu hiện bất thường thì chúng ta nên đến với các bác sĩ chuyên khoa để được thăm khám một cách cụ thể và chính xác nhất ạ. Và một lần nữa thì Thảo Vy xin được hỏi là dạ vâng ạ, bác sĩ Trần Mỹ Loan có ý kiến ạ. Dạ, rất là cảm ơn bác sĩ Lavina thì cho một bài báo cáo rất là hay. Nhưng mà tôi có một câu hỏi thế này, là bà cho tôi biết là bác sĩ cho tôi biết là cái tumor marker có giá trị trong tầm soát ung thư hay không? Thì tại vì hiện tại bây giờ mình làm rất là nhiều cái tumor marker mà không biết có giá trị hay không. Dạ, xin cảm ơn ạ. Opened up a whole can of worms. Okay, so again, per American guidelines, if you look at it, there is, even for breast cancer, so if you just look at, for generally cancers, as part of a screening tool, tumor markers are not considered a part and parcel of actually evidence-based medicine. So in our institution, we don't do CEAs as part of screening. Someone walks in for a health package. We may consider alpha-fetoprotein in some cases, but for CEAs and CA15-3, CA99s, the tumor markers which are in blood, we don't. Where it has been and where it is medically useful is when you have a known diagnosis of cancer. So if you have a patient with, and it's usually advanced cancer, because that's when it's predictive in terms of potentially predictive of response. So for the most common one, of course, is CEA for colon cancer. Usually when patients are diagnosed with colon cancer, we'll do a CEA at that time. After surgery, it should actually normalize. And if that starts to increase in about 25 to 50% of patients, that's indicative of a disease relapse, of metastatic disease. We also use it as a marker, as in for response. So if I have a patient with advanced colon cancer, I will use the CEA as if it's raised, as a marker for response with my chemo. So as I give chemo every 3 or how many weeks, I'll watch the CEA. CA15-3 for a breast cancer marker, it's not as predictive. It only increases in about 25% of metastatic breast cancers. I will tell you I use it. I usually check it. If it's raised, I will use it in the sense, because it gives me a gauge
of potentially how well the patient's doing, especially if they got advanced cancer and getting chemo. Because the question is it working or is it not working? I will only know objectively once I scan. And my scanning is only done after 3 months. I can't scan that often, right? So we use it very judiciously. We don't use it on everybody. And I think that's important. So, I always tell my junior doctors is that you order the test if you're going to follow and do something about it. Don't just order the test for the sake of ordering the test. Thì cái tầm soát ung thư sớm trên những cái chỉ số ở máu á, thì cô nói rằng là đối với những bệnh nhân mà bị ung thư rồi á, thì người ta thường sử dụng cái đó hơn, chứ không phải sử dụng làm cái mục đích là tầm soát là chính, vì rằng là nó có rất là nhiều những cái báo động giả đối với cái việc đó. Và nhiều khi và thường thì đối với cô Lavina thì cô sử dụng trong cái quá trình điều trị để xem mức độ bệnh nhân đáp ứng như thế nào trong cái điều trị hóa chất. Và nếu như người ta thấy những cái chỉ số tầm soát ung thư đó tăng thì người ta sẽ cho bệnh nhân đi chụp chiếu sớm hơn định kỳ, vân vân và vân vân, chứ không phải rằng là bệnh nhân ví dụ như chỉ số CEA là chỉ số tầm soát ung thư đối với ung thư đại tràng chẳng hạn, thì sau khi bệnh nhân được phẫu thuật chẩn đoán là ung thư, đi phẫu thuật và bệnh nhân không phải là lúc nào cũng chụp chiếu, thì sau phẫu thuật 3 tháng thì người ta sẽ chụp, và sau 1 năm là người ta sẽ làm nội soi, vân vân và vân vân. Thì trong cái quá trình mà đợi đến những cái chu trình chính, ví dụ như chụp hoặc là nội soi, thì hàng tháng bệnh nhân sẽ được kiểm tra cái chỉ số CEA để xem rằng là cái ngưỡng nó có bị đẩy lên hay không, thì từ đó người ta sẽ quyết định là làm tiếp cái gì. Chứ còn chỉ dùng cho bệnh nhân để tầm soát thì không phải là có một cái ý nghĩa cụ thể. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ Lavina và chị Cindy Trần ạ. Thưa quý vị, chương trình Hội thảo ung thư vú của chúng ta ngày hôm nay đã nhận được rất là nhiều câu hỏi từ phía quý vị khán giả có mặt trong hội trường và quý vị khán giả đang theo dõi chương trình livestream trực tiếp trên trang fanpage của Bệnh viện CIH. Và chúng ta cũng có rất là nhiều câu hỏi mà đang chờ đợi bác sĩ trả lời. Tuy nhiên trong những câu hỏi này thì trong cái phần trình bày từ đầu của bác sĩ Lavina đã cung cấp rất là đầy đủ và chi tiết về cái cách mà chúng ta có thể phát hiện bệnh cũng như là các phương pháp điều trị. Thì chúng ta có thể xem lại cái chương trình đầy đủ của chúng ta ngày hôm nay tại trang fanpage của Bệnh viện Quốc tế CT. Và bác sĩ Nguyễn Tấn Cường sẽ có một vài ý kiến về chương trình ngày hôm nay ạ. Xin được mời bác ạ. Dạ. Hôm nay thì chúng ta thấy cái đề tài rất là hấp dẫn, tới giờ này thì mọi người đều rất quan tâm. Mình nói tới cái điều trị ung thư sớm, có gì nhờ cô Jenny nó dịch dùm với bà. Mình nói tới cái điều trị ung thư sớm, nhưng mà bây giờ thì có nhiều người còn muốn là phát hiện và điều trị thật là sớm nữa, sớm quá. Ví dụ như là mình biết cô đào Angelina Jolie thì gia đình là có những cái người bị cái ung thư về về phụ nữ á. Thành ra là cổ phát hiện là trong gen á, là cái nguy cơ là ung thư vú rất là cao. Sau đó là cổ đã bàn bạc với bác sĩ và cổ yêu cầu cắt cả 2 cái vú, mặc dù là chưa phát hiện ung thư. Dạ. Thế thì bây giờ không biết là về cái phương diện nghiên cứu á, thì cái ý kiến của bên Johns Hopkins như thế nào, là liệu cái nghiên cứu đó có chuẩn chưa? Ví dụ như bây giờ mình nói những người nào có cái gene đó thì 70-80% là sau là sẽ ung thư vú. Nhưng mà lỡ sau này người ta coi lại cái nghiên cứu đó, người ta nói là cái nghiên cứu đó nó có cái chỗ này chưa chuẩn, chỗ kia chưa đúng, thì thực ra cái nguy cơ chỉ là 10-20% thôi, thì có thể là như vậy chúng ta điều trị quá lố không? Cảm ơn. So the idea is that if you are a high-risk patient or you have the Brca testing, as I said, if you have a mutation carrier, your risk for breast cancer is 70 to 80%, and for ovarian cancer is about 50%.
it's a discussion. I think it's a discussion. I think each patient is different. Angelina Jolie was probably at the extreme. She wanted to make sure that she had no chance of getting breast cancer, ovarian cancer, and I guess she had also the means of getting a bilateral recon, mastectomy recon, and then also remove the ovaries. I think it's a discussion between the patient and the physician. I don't think you have to go to that extreme. I think with surveillance, potentially, you may be able to pick up those cancers, okay? So for BRCA positive, you would do MRIs. Ovarian cancer is a bit difficult to pick up because it's a very silent disease. So maybe for those women, you may want to consider oophorectomy. But again, you have to think about age, right? I mean, if you're 30, I mean, you're not going to take the ovaries out for a woman because you're going to make her menopause. So all of those have to be taken into consideration. I think some of it's too extreme. I do think that we don't have to surgically remove everything. I think there are ways and means of now with technology to actually just do surveillance, and then also to take potentially drugs. So hormonal, this tamoxifen, can be taken and given to women to prevent cancer. So that can be an option as well. Cô nói là đối với những bệnh nhân mà như trường hợp như của cô diễn viên Angelina Jolie ấy, thì cũng là những cái trường hợp rất là đặc biệt, tại vì không phải bệnh nhân nào cũng có cái khả năng kinh tế để có thể làm được tất cả những cái việc như vậy. Thì nhìn chung đối với đại đa phần dân chúng thì nhìn chung cô vẫn tin rằng là nên làm theo tầm soát, và tùy vào cái nguy cơ rủi ro ung thư của mình cao hay thấp, và mình có thể trao đổi với bác sĩ để đưa ra một cái quyết định đúng đắn nhất. Tại vì rằng là ở một số những bệnh nhân có một cái gen nhất định nào đó thì cái nguy cơ ung thư của người ta là 70-80%, thì nhưng cũng không có nghĩa là 100%. Do vậy là vẫn có thể tầm soát và vẫn có thể đưa ra cái quyết định của mình, và từ đó là mình xem là cái nào nó phù hợp với hoàn cảnh của mình thì mình làm. Vấn đề thứ hai nữa rằng là vì rằng là cái phát triển của cái điều trị ung thư bây giờ rất là tốt, do vậy rằng là khi mà nếu mình tầm soát tốt trên một cái nền là mình hiểu về cái nguy cơ rủi ro của mình như vậy, thì mình có thể can thiệp được rất sớm, và thậm chí là nó có những cái dòng thuốc điều trị hormone mà có thể sử dụng ở những bệnh nhân có nguy cơ cao, và trước khi được chẩn đoán là ung thư, trước khi chuyển thành ung thư thì người ta đã sử dụng cái liều thuốc liệu pháp nội tiết đó, và dẫn đến rằng là cái nguy cơ trở nên rất là thấp. Thì nó có rất là nhiều lựa chọn, không nhất thiết là phải làm quá đà, và đấy cũng là cái quyết định của từng cá nhân. Dạ vâng ạ, xin cảm ơn bác sĩ ạ. Dạ. Dạ, nãy giờ mình nói toàn là ung thư vú phụ nữ thôi. Thành ra có thể là mình hiểu lầm là đàn ông có ung thư vú, đàn ông bị ung thư vú, nhưng mà tỷ lệ thấp hơn phụ nữ thôi. Thành ra là xin hỏi kinh nghiệm của bà đó, ở cái trung tâm của bà thì cái tỷ lệ mà ung thư vú đàn ông mà tới khám và điều trị là bao nhiêu? Và cái sự khác biệt về chẩn đoán với lại điều trị đó, so với lại nữ như thế nào? Ví dụ không có ai dạy đàn ông cách tự khám vú, trơn là toàn dạy phụ nữ không? A very good question, and I assume it's about. I think it's the same in terms of breast self-exam. I assume. It's about only consists of 1% of all for cancers for men. Interestingly, majority of male breast cancers are actually estrogen receptor positive, and so they're not the aggressive type. And I guess maybe because there isn't that high estrogen environment, so they're actually treated the same. So most patients probably have had a handful of male breast cancers, usually very early stage. I think what is the issue is that sometimes it can get, people may sort of not diagnose this earlier because some males may have gynecomastia for some reason. That becomes very hard sometimes to pick something up. But most of it's been very early stage, so they get their surgery. Most men will get actually have the removal of the breast, and then usually hormonal therapy or chemotherapy. And as I said, very similar to breast cancer, no difference. All men of all male breast cancer, all male cancers, all males, only 1%.
Dạ, tỷ lệ ung thư vú ở nam á, thì là 1% trên toàn bộ cái ung thư nam, thì nghĩa là tỷ lệ rất là thấp. Và thông thường đối với ung thư vú thì mọi người cũng biết rằng là đại đa phần ung thư vú là 80% là do là cái nội tiết tố estrogen là nó điều hướng cái việc mà ung thư vú. Và ở nam giới thì người ta không có nhiều estrogen, họ không có nhiều hormone nữ, do vậy rằng là họ không bị ung thư vú nhiều, là lý do là như vậy. Tuy nhiên là về cái chẩn đoán cũng như là về cái điều trị đối với ung thư vú ở nam thì cũng sẽ giống y hệt như cái phần điều trị và cái chẩn đoán ở ung thư vú ở nữ. Thì họ cũng sẽ làm tất cả những cái cần thiết, ví dụ như là nhũ ảnh, MRI, siêu âm, vân vân. Mammogram need to. Mammogram is somebody flappy can still siêu âm chủ yếu là siêu âm, trừ khi những người nào mà béo quá thì nó có mô mỡ. Thì cô nói rằng là và họ cũng sẽ phải thậm chí họ cũng sẽ dùng những cái liệu pháp hormone cũng giống như phụ nữ thôi, nhưng mà đại đa phần là họ được điều trị ở giai đoạn tương đối là sớm. Đa phần là đơn giản, không đến nỗi phức tạp. Và ở bên Singapore, tại Johns Hopkins Singapore, họ cũng đã điều trị những cái ca mà ung thư vú ở nam ạ. Dạ, xin cảm ơn chị. Và nhờ câu hỏi của bác Cường thì cũng có một khán giả là mới giật mình nhận ra là thôi chắc là em cũng phải lâu lâu đi kiểm tra vú của em, nhưng mà đây là khán giả nam ạ. Dạ vâng ạ, xin cảm ơn bác Cường. Và bây giờ chúng ta sẽ có một câu hỏi cuối từ bác sĩ viết. Dạ vâng. Vâng, thì thưa với lại quý thầy cô và các quý đồng nghiệp, cô bác chị, thì phải nói là đối với ung thư vú ở đàn ông á, thì tỷ lệ ung thư vú là đàn ông thì chỉ 1% so với lại ung thư vú nói chung thôi, mà cũng là 1% của cái ung thư ở nam giới. Lúc mà cách đây mấy năm á, khi mà tôi ở bệnh viện ung bướu thì cũng có hướng dẫn cho một cái em bác sĩ nội trú làm một cái đề tài về ung thư vú ở nam giới. Bình quân thì mỗi một năm ung thư vú ở nam giới nhập viện ở bệnh viện ung bướu khoảng chừng 8 cho tới hơn 10 ca. Đấy. So với lại ung thư vú ở phụ nữ thì ung thư vú phải nói là mình là một trong cái 5 cái loại ung thư vú, 5 cái loại ung thư thường gặp nhất của người Việt Nam, ung thư vú, chứ không phải nó nói trong cái hàng 10 nữa, nó là trong 5 cái bệnh đầu của ung thư. Đấy. Thì thường thì khi bà nói là ở bên bà thì chẩn đoán ở giai đoạn sớm, nhưng mà đối với mình ở đây khi mà chúng tôi tiếp cận hoặc là tiếp nhận những bệnh nhân và điều trị bệnh nhân là thường là nó cũng ở giai đoạn muộn này, bú nó to rồi bệnh nhân mới đến khám, và khi đó thì hạch nách cũng đã có rồi, trong khi bây giờ chúng ta có những cái phương tiện rất sớm để chẩn đoán được giai đoạn sớm, và bệnh nhân ở giai đoạn chưa có cái hạch di căn, chưa có hạch nách di căn, cho nên là vấn đề điều trị nó sẽ khác hơn. Nhưng mà ở nam giới thì chúng ta thấy là như vậy thì chẩn đoán thì nó trễ, và cái tiên lượng của bệnh nhân nam vì nó không, cái phần mô tuyến nó không có nhiều, cho nên là khi mà phát hiện u thì đồng thời là nó cũng chạy vào cái hạch di căn rất là sớm, cho nên cái tiên lượng của ung thư vú ở đàn ông nó xấu hơn là ở người nữ nhiều. Xin cảm ơn. Và kính thưa quý vị, như chúng ta đã thấy chương trình hội thảo của chúng ta ngày hôm nay đã có những cái sự tương tác rất là thú vị và hấp dẫn từ phía các quý vị khách mời cũng như là các bác sĩ đã tham dự chương trình ngày hôm nay. Và nếu quý vị có thêm những câu hỏi nào có thể gửi về cho chương trình, các bác sĩ của Bệnh viện Quốc tế City sẽ giải đáp những câu hỏi, những thắc mắc của quý vị. Và để gửi lời cảm ơn đến bác sĩ Lavina cũng như là chị Jenny Trần đã gửi những cái thông tin rất là bổ ích và thiết thực về căn bệnh ung thư vú cũng như là cái phương pháp điều trị mới nhất đến cho những khán giả trong chương trình ngày hôm nay, thì Bệnh viện Quốc tế City cũng có những phần quà để gửi đến cho bác sĩ Lavina và chị Jenny Trần ạ. Xin được mời bác sĩ Lavina và chị Jenny Trần sẽ lên sân khấu để nhận phần quà đến từ Bệnh viện Quốc tế City, và xin được trân trọng kính mời tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Sử sẽ trao những phần quà kỷ niệm như là lời cảm ơn đến với bác sĩ Lavina và chị Jenny ạ. Dạ, và xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay ạ. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ Lavina, cảm ơn chị Jenny Trần, xin cảm ơn bác Lê Quốc Sử. Kính thưa quý vị, như Thảo Vi đã nói từ ban đầu là trong chương trình ngày hôm nay chúng ta còn có một phần rất là hấp dẫn nữa, đó là giao lưu đặt câu hỏi và sẽ nhận được những phần quà rất là hấp dẫn từ Bệnh viện Quốc tế City. Và Thảo Vi được bật mí là phần quà này mình có trị giá rất là hấp dẫn là dưới 1 tỷ đồng ạ. Dạ, dưới 1 tỷ đồng, dạ vâng. Và bây giờ trong tay Thảo
Đây là có 10 câu hỏi, tức là sẽ có 10 khán giả nhận được phần quà của bệnh viện nếu như mình trả lời đúng ạ. Và những câu hỏi này thì rất là dễ, tại vì Thảo Vi nãy giờ thấy là các cô các chú cũng đã nghe rất là kỹ và có ghi chú rất là cụ thể rồi, phải không ạ? Bây giờ mình chỉ cần nghe thật là rõ câu hỏi và đưa ra câu trả lời chính xác nhất. Và ở đây thì là thường những câu hỏi là đều có đáp án A, B, C, D, và các cô chú anh chị chỉ cần chọn một trong 4 đáp án đó là được ạ. Và bây giờ chúng ta đã có câu hỏi đầu tiên ở trên màn hình ạ. Câu hỏi đầu tiên là Johns Hopkins là hệ thống bệnh viện hàng đầu thế giới của A. Singapore, B. Úc, C. Mỹ và D. Anh. Một câu hỏi rất là dễ cho nên là có rất là nhiều khán giả giơ tay Tại vì không biết là mình sẽ mời khán giả nào trước sẽ mời cô là người giơ tay đầu tiên Dạ thưa, Johns Hopkins là hệ thống bệnh viện hàng đầu thế giới của Singapore Câu trả lời này thì chúng ta cũng có thể dễ gây nhầm lẫn tại vì lúc đầu là Thảo Vi có giới thiệu là cô Lavina đến từ Johns Hopkins Singapore không ạ? Nhưng mà câu hỏi của chúng ta là hệ thống bệnh viện là đến từ đâu Bây giờ chúng ta dạ đúng rồi, bây giờ cái này là thế giới này là của Mỹ và đây là câu trả lời chính xác Johns Hopkins là hệ thống bệnh viện hàng đầu của Mỹ và xin được gửi một phần quà đến với cô khán giả đã có câu trả lời chính xác đầu tiên trong chương trình ngày hôm nay Xin chúc mừng cô Nhân đây cũng xin được giải thích thêm chút xíu. Johns Hopkins là cái hệ thống của Mỹ và chúng tôi nhận thấy như thế này. Chính phủ Singapore họ rất là quan tâm đến sức khỏe của người dân, họ rất quan tâm đến y học tiên tiến, gọi là y học đẳng cấp thế giới. Thành ra chính phủ Singapore họ mời Johns Hopkins từ Mỹ sang Singapore để phục vụ, để phát triển y học của Singapore. Và chúng tôi cũng học từ cái mô hình đó mà tôi mời những chuyên gia từ Johns Hopkins của Mỹ đến làm việc Singapore đến Việt Nam để chia sẻ với các cô các bác. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ hai Ung thư vú có di truyền hay không? A. Có tỷ lệ 100%, B. Không có di truyền, C. Có tỷ lệ 5 đến 7% và D. Có tỷ lệ 50 đến 70%. Xin mời đây Vi đã thấy được chị giơ tay đầu tiên khi mà vừa kết thúc câu hỏi Bạn có thể giới thiệu tên và hãy đưa ra câu đáp án của mình. Dạ em tên là Hân Dạ em trả lời câu hỏi là đáp án C Có tỷ lệ từ 5 đến 7%. Và đó là đáp án chính xác. Chúc mừng Hân rất là nhiều và xin được một phần quà gửi đến cho bạn khán giả thứ hai. Và có lẽ như là 10 phần quà của chúng ta sẽ sớm có chủ thôi, phải không ạ? Bây giờ Thảo Vi thấy là các cô chú anh chị đã nghe rất là kỹ những cái thông tin của chương trình ngày hôm nay. Bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 3. Ung thư vú có bao nhiêu giai đoạn? A. 2 giai đoạn, B. 3 giai đoạn, C. 4 giai đoạn và D. 5 giai đoạn. Bắt đầu. Dạ vâng xin mời bà. Ung thư vú có 4 giai đoạn. Dạ vâng Dạ đúng rồi ung thư vú có 4 giai đoạn. Dạ vâng, xin được chúc mừng bà và gửi một phần quà đến với bà. Như Thảo Vi đã nói là những câu hỏi của chúng ta rất là dễ và những ai đã lắng nghe cô Lavina chia sẻ từ đầu là hoàn toàn có thể trả lời được những câu hỏi này. Và chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 4. Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ khuyến cáo phụ nữ từ 40 đến 44 tuổi nên tầm soát như thế nào? A. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng, B. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng cộng X-quang ngực hàng năm không bắt buộc, C. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng X-quang ngực hàng năm bắt buộc và D. Tự kiểm tra nhũ hoa hàng tháng X-quang ngực mỗi 2 năm. Câu này thì nó hơi khó hơn một chút và chúng ta hãy cùng tìm một khán giả. Dạ vâng theo lựa chọn của bác sĩ thì xin được mời chú Xin trả lời là câu B là tự kiểm tra nhũ hàng tháng cộng X-quang. Dạ. Một khán giả nam trả lời về câu hỏi về căn bệnh ung thư vú thường xảy ra ở phụ nữ và với một đáp án hoàn toàn chính xác. Xin được chúc mừng chú và chúng ta
nên kiểm tra nhũ hàng tháng và X-quang ngực hàng năm đối với phụ nữ từ 40 đến 44 tuổi theo khuyến cáo của Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ ạ. Xin được cảm ơn chú. Và chúng ta chỉ còn 6 câu hỏi và 6 phần quà nữa thôi ạ. Câu hỏi thứ 5 cũng tương tự như câu hỏi lúc nãy, nhưng mà chúng ta sẽ thay đổi độ tuổi. Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ khuyến cáo phụ nữ từ 45 đến 54 tuổi nên tầm soát như thế nào? A. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng. B. Tự kiểm tra nhũ mỗi 6 tháng và X-quang ngực hàng năm. C. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng, X-quang ngực hàng năm. Và D. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng và X-quang ngực mỗi 6 tháng. Dạ vâng ạ, dạ xin được mời cô ạ. Theo Hiệp hội Hoa Kỳ thì khuyến cáo phụ nữ từ 45 đến 54 tuổi nên tầm soát là tự kiểm tra nhũ hàng tháng và X-quang ngực hàng năm. Dạ, là câu C đúng không ạ? Dạ. Và câu trả lời của cô là câu C. Và cũng là câu trả lời chính xác luôn ạ. Và xin một tràng pháo tay dành cho cô ạ. Và phải nói là các cô chú, các anh chị của chúng ta hôm nay đã có cái phần lắng nghe những cái thông tin của bác sĩ Lavina rất là chi tiết và và đặc biệt là nhớ rất là kỹ những thông tin này. Xin được cảm ơn các cô chú, các anh chị rất là nhiều ạ. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 6 cũng tương tự như vậy, nhưng mà chúng ta cũng thay đổi độ tuổi ạ. Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ khuyến cáo phụ nữ từ 55 tuổi trở lên nên tầm soát như thế nào? A. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng và X-quang ngực mỗi 2 năm. B. Tự kiểm tra nhũ mỗi 6 tháng và X-quang ngực hàng năm. C. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng, X-quang ngực hàng năm. Và D. Tự kiểm tra nhũ hàng tháng và X-quang ngực mỗi 6 tháng. Và nhiều quá, xin mời bác sĩ lựa chọn ạ. Dạ vâng ạ, xin mời khán giả ở phía sau ạ. Xin mời bạn áo xanh đi, hồi nãy bạn có đặt một câu hỏi rất là hay rồi. Đáp án là câu A. Câu A không ạ? Và tiếp tục là một câu trả lời chính xác ạ. Xin được dành một tràng pháo tay chúc mừng câu trả lời của chị và một phần quà dành cho chị ạ. Và chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 7. Dấu hiệu cần quan tâm khi tự kiểm tra vú. A. Xuất hiện các khối u bất thường hoặc thay đổi hình dạng vú. B. Chảy dịch. C. Xuất hiện nốt mẩn đỏ, da sần sùi ở vú. Và D. Tất cả các dấu hiệu trên. Dạ vâng ạ, xin được mời cô ạ. Chúc mừng cô và một phần quà gửi đến cô ạ. Lúc nãy khi mà bệnh viện gửi cho Ly danh sách 10 câu hỏi thì Ly nên là có thể là nhiều khi còn dư được 1-2 phần quà để mình xin đem về làm kỷ niệm, nhưng mà chắc kiểu này là không có dư phần quà nào rồi ạ. Và chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 8 là lợi ích của phát hiện sớm ung thư vú. A. Điều trị đơn giản hơn. B. Chi phí điều trị thấp hơn. C. Tỷ lệ khỏi bệnh cao hơn. Và D. Tất cả đều đúng. The gray shirt. Gentleman in gray shirt. Cái áo xám, bác xám, áo xám. Bác nam áo xám. Theo câu hỏi của bác sĩ ngoại trú ạ. Dạ. D. Dạ đúng, cũng là câu trả lời chính xác là chúc mừng chú và một phần quà gửi đến chú ạ. Bây giờ chúng ta còn 2 câu hỏi cuối cùng thôi ạ. Khi phát hiện có bất kỳ bất thường ở tuyến vú thì chúng ta cần phải làm gì sau đây? A. Hỏi cách chữa trị theo dân gian. B. Tiếp tục tự theo dõi. C. Tự mua thuốc uống. Và D. Đi khám bác sĩ chuyên khoa ung bướu. Dạ vâng, xin được mời bà. Khi phát hiện có bất kỳ bất thường ở tuyến vú cần phải đi khám bác sĩ chuyên khoa ung bướu. Rất là hay và đầy đủ, và đi khám bác sĩ chuyên khoa ung bướu để chúc mừng bà và gửi cho bà một phần quà của Bệnh viện Quốc tế của chúng ta ạ. Và bây giờ câu hỏi cuối cùng cũng không kém phần quan trọng. Một phần quà cuối cùng sẽ về tay ai? Xin được mời quý vị hãy trả lời câu hỏi số 10. Bệnh viện Quốc tế CH hoạt động theo phương châm A. Cung cấp dịch vụ khám và điều trị theo tiêu chuẩn quốc tế.
B. Chú trọng đến phòng bệnh và phát hiện sớm. C. Hợp tác với các bác sĩ và bệnh viện hàng đầu thế giới. Và D. Tất cả các điều kiện trên. Và xin được ưu tiên bạn ở dưới cùng đây ạ, bạn nữ. Và câu trả lời của chúng ta, tất cả các phương châm trên là câu trả lời chính xác. Xin được chúc mừng bạn và gửi lại một phần quà. Kính thưa quý vị, bệnh viện quốc tế CT của chúng ta thì cạnh việc cung cấp dịch vụ khám điều trị theo tiêu chuẩn quốc tế, chú trọng đến phòng bệnh và phát hiện sớm và hợp tác với các bác sĩ bệnh viện hàng đầu. Điển hình như trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta, đã có sự tham gia của bác sĩ Lavina từ Johns Hopkins Singapore đã cung cấp cho chúng tôi những thông tin rất là bổ ích về căn bệnh ung thư vú cũng như là các phương pháp điều trị bệnh hiện nay. Cảm ơn bác sĩ rất là nhiều. Kính thưa quý vị, và trong chương trình này, bệnh viện CT cũng đã gửi đến quý vị tham gia hội thảo một cái phiếu đánh giá chương trình. Quý vị có thể tham gia đánh giá để góp ý cho những chương trình hội thảo tiếp theo của CT sẽ có nhiều những thông tin bổ ích và hữu ích hơn. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Kính thưa quý vị, chương trình hội thảo ung thư vú, chẩn đoán sớm và điều trị theo cá thể ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin cảm ơn quý vị đã tham dự chương trình, cảm ơn các bác sĩ đã cùng đồng hành với chúng tôi ngày hôm nay và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình hội thảo của bệnh viện CH lần sau.